Hôm nay mình sẽ làm một bộ truyện tên Chọc tức vợ yêu, mua một tặng một. Thể loại, ngôn tình, hiện đại. Tình trạng, đã hoàn thành. Trước khi vào chuyện mọi người hãy đăng ký kênh và like, share nhé. Cảm ơn mọi người. Chương 1, mang thai 7 tháng. Nhiệt độ nóng rực như thể nham thạch nóng chảy trong lòng núi lửa dường như muốn đốt cháy cô. Thứ duy nhất có thể giải thoát cho cô chỉ có người đàn ông trước mặt. Bám chặt vào làn da lành lạnh như đá cẩm thạch, bản năng muốn sống trong cô cuối cùng cũng khiến cô buông tha cho sự chống cự. Đau đớn pha lẫn khoái cảm từng chút một bốc lên, như một những đợt pháo hoa không ngừng nổ tung trong đầu cô, khiến cho cô như một con thuyền cô độc dấn thân vào biển lửa đang cháy rừng rực. Cảm giác bấp bênh khi chìm khi nổi, nhưng lại khó mà kiềm chế được bản thân mình chìm đắm vào đó. Này, cô tỉnh lại đi. Ở đây lạnh lắm, đừng ngủ ở đây rồi để cảm lạnh. Vai bị đè nặng khiến cho Ninh Tịch đột nhiên tỉnh lại, đôi mắt mơ màng bắt gặp ánh mắt ân cần của cô y tá. Nhất thời cảm thấy chột dạ đến mức mặt mũi đỏ hồng, xấu hổ đến mức không biết chui vào đâu để trốn. Đáng chết, một thời gian dài đã trôi qua kể từ sau cái đêm say rượu làm loạn đó, cái đêm cô làm loạn với Tô Diễn thi thoảng vẫn xuất hiện trong giấc mơ của cô. Cũng may là cô say đến mức bất tỉnh nhân sự chẳng nhớ gì về đêm đó cả, bằng không cô thật không biết nên đối mặt với anh Diễn nữa. Y tá thấy cô tỉnh táo lại liền đưa cho cô tờ giấy trong tay mình, cô quên không cầm kết quả khám thai này, bác sĩ Trương bảo cô cuối tuần nhớ quay lại đấy. Ninh Tịch cầm lấy kết quả khám thai, ngọt ngào tươi cười, cô cẩn thận cất nó vào trong túi xách. Tô Diễn ra nước ngoài khảo sát thực tế, hôm nay sẽ trở về, Ninh Tịch nghĩ đến cuộc hẹn buổi tối mà trong lòng không khỏi cảm thấy hồi hộp. Bởi vì nơi Tô Diễn đến khá xa xôi hẻo lánh, cho nên khi đã mang thai được 7 tháng cô mới liên lạc được với anh ta. Nhớ đến vẻ mặt khiếp sợ lúc Tô Diễn biết cô mang thai, Ninh Tịch có chút căng thẳng. Chẳng lẽ là vì khi mang thai cô quá nhạy cảm, nên mới có cảm giác Tô Diễn chẳng hề vui vẻ như cô đã nghĩ. Bác sĩ an ủi cô, khi đàn ông có đứa con đầu lòng, tâm lý đều có chút không ổn định, chưa quen được, ai cũng như thế cả. Nhưng, chuyện kết hôn đâu thể để phụ nữ như cô chủ động nói ra được chứ. Ra khỏi bệnh viện, mặt trời đã lên cao, ánh nắng chói chang tỏa khắp mọi nơi. Ninh Tịch gắng sức đỡ lấy eo, cô đang định gọi taxi đột nhiên một chiếc xe đỏ rực xông thẳng về phía cô. Cô thót tim, hoảng hốt vội lui về sau mấy bước liền. Tiếng phanh xe vang lên két một tiếng, chiếc xe sát lướt sàn sạn sạt qua người cô, sau đó mới dừng lại. Ninh Tịch sợ thót tim, khó khăn lắm mới đứng vững, ngẩng lên liền nhìn thấy Ninh Tuyết Lạc mặc bộ váy đỏ ôm sát người đầy quyến rũ, mái tóc xoăn gợn sóng bước xuống từ trên xe. Ninh Tuyết Lạc, mày điên rồi à? Ninh Tuyết Lạc nhìn cô, cười đến ẩn ý, cô ta khoanh tay, sải những bước chân cách quắc đầy uyển chuyển. Cô ta đứng trước mặt Ninh Tịch, ỷ vào mình đang đi giày cao gót, kiêu ngạo nhìn xuống vùng bụng to ra vì mang thai của cô. Sao? Sợ tao đâm chết đứa con hoang trong bụng mày à? Ninh Tịch vô thức ôm lấy bụng mình, lùi về phía sau một bước, nhìn cô ta với ánh mắt đầy cảnh giác. Ninh Tuyết Lạc, mày đừng có mà quá đáng. Tuy biết rằng từ trước đến nay Ninh Tuyết Lạc vẫn luôn bất hòa với cô, nhưng Ninh Tịch không ngờ cô ta lại có thể độc mồm độc miệng đến như vậy. Tao quá đáng? Mày mới là kẻ quá đáng thì có. Uống say bất tỉnh nhân sự rồi bò lên giường với thằng nào, chửa hoang rồi còn muốn Tô Diễn chịu trách nhiệm hay sao? Ha ha. Ninh Tịch, mày đúng là không biết xấu hổ. Ninh Tịch sững sờ, mày đang nói vớ nói vẩn cái gì thế? Ô, thế mày tin rằng người đã lên giường với mình tối hôm đó là Tô Diễn thật đấy à? Ninh Tuyết Lạc cười ngả nghiêng, luôn mồm nói mình lớn lên cùng Tô Diễn, là thanh mai trúc mã, ngay cả đến vóc dáng thân thể của anh ấy như thế nào mà cũng không biết à? Vẻ mặt của Ninh Tịch càng lúc càng trắng, cô sắp đứng không nổi nữa, cả người như đang rơi vào hầm băng. Không sai, người đàn ông tối hôm đó. Khi đó cô chỉ nghĩ là, sau khi Tô Diễn trưởng thành, có lẽ cao to hơn so với tưởng tượng của mình. Bây giờ bị Ninh Tuyết Lạc ác ý nhắc nhở, cô mới đột nhiên nghĩ ra, ngoại trừ vóc dáng, người đàn ông đêm hôm đó hình như đúng là có quá nhiều điểm khác biệt hoàn toàn với Tô Diễn. Chương 2, dã chủng của người đàn ông lạ mặt. Nói cho mày hay, tối đó mày uống rượu do tao chế, đừng nói dục cầu bất mãn, tao đã có lòng tốt tìm cho mày hai tên cao to rồi. Ai ngờ mày lại không biết tốt xấu, tự dưng đi chui vào phòng của thằng nào đó, đã thế còn không chút khách khí cùng người ta. Ninh Tuyết Lạc chán ghét mở miệng, anh Diễn có lòng tốt, sợ mày tỉnh dậy không chịu nổi nên mới nói người cùng mày tối hôm đó là anh ấy thôi. Mày! Ninh Tịch tức run lên, nghe tới đây, cô không nhịn nổi nữa, liền bóp chặt lấy cổ tay Ninh Tuyết Lạc, sao mày lại làm thế với tao? Tại sao? Mày hại tao như thế còn chưa đủ sao? Ninh Tuyết Lạc mới đầu còn căng căng lên, định đẩy Ninh Tịch ra, đúng lúc đó lại thấy Tô Diễn phía sau Ninh Tịch, giọng điệu lập tức nhũn xuống, tỏ ra điềm đạm đáng yêu, chị, em biết em sai rồi,
Chị muốn đánh muốn mắng em thế nào cũng được, nhưng đừng trách anh diễn. Ninh Tịch ngẩn ra, ngay sau đó, lại thấy Ninh Tuyết Lạc tự nhiên ngã lăn ra đất, trông như bị cô đẩy vậy. Ninh Tịch, em làm gì vậy? Tiếng của trách vang lên. Ninh Tịch ngạc nhiên quay lại liền thấy vẻ mặt lạnh lùng của Tô Diễn. Tô Diễn lách qua người cô, đỡ Ninh Tuyết Lạc dậy. Tuyết Lạc, em không sao chứ? Cả người Ninh Tuyết Lạc như treo trên người Tô Diễn. Anh Diễn, em không cố ý, em thật sự biết sai rồi. Chuyện thành ra thế này đều tại em có lỗi với chị. Được rồi, có chuyện gì cũng có anh ở đây rồi. Tô Diễn vỗ vai Ninh Tuyết Lạc, đưa cô lên xe, để anh nói rõ với Ninh Tịch. Đầu Ninh Tịch trống rỗng, cô thấy Tô Diễn đi về phía mình, rồi lại thấy miệng Tô Diễn cứ mở ra rồi khép lại. Anh ta nói gì đó rất lâu. Nói về việc những năm tháng họ là thanh mai trúc mã, nói về việc anh đã đấu tranh thế nào khi yêu Ninh Tuyết Lạc, nói anh cũng tức giận khi biết Ninh Tuyết Lạc hại cô. Nói về việc anh cảm thấy rất khiếp sợ và áy náy khi biết Ninh Tịch mang thai, nói anh đã chấp nhận lời xin lỗi của Ninh Tuyết Lạc. Cuối cùng, anh nói, Ninh Tịch, xin lỗi, anh không thể lấy em. Không phải anh ghét bỏ em vì chuyện ngày hôm đó hay đứa trẻ trẻ này, mà vì anh không thể phụ lòng Tuyết Lạc, anh cũng không thể lại lừa dối tình cảm của chính mình thêm nữa. Mấy tháng nay, gã đều đưa Ninh Tuyết Lạc ra nước ngoài, sớm chiều đều dính lấy nhau không rời. Mặc dù bề ngoài gã vì muốn bù đắp lại tổn thương cho Ninh Tịch nên mới nhận tối hôm đó chính gã đã quan hệ với cô, nhưng từ tận sâu trong đáy lòng, gã đã sớm chọn Ninh Tuyết Lạc rồi. Thế nên sau khi biết tin Ninh Tịch mang thai, gã không đành lòng tới Ninh gia nói rõ chuyện này với hai bác mà muốn nói rõ sự thật với Ninh Tịch trước. Nói vậy có nghĩa là, Tô Diễn, ngay từ đầu anh đã biết việc Ninh Tuyết Lạc bỏ thuốc để hủy hoại trinh tiết của tôi. Vì muốn bao che cho nó, nên anh mới nói với tôi người đàn ông tối hôm đó là anh. Ninh Tịch cuối cùng cũng tìm về được giọng nói của mình, hồn bay phách lạc nhìn vẻ mặt bình tĩnh của Tô Diễn. Ninh Tịch, Tuyết Lạc cô ấy không cố tình, cô ấy còn nhỏ, tính tình manh động. Vậy còn tôi thì sao? Ninh Tịch ngẩng lên nhìn Tô Diễn, tràn đầy tuyệt vọng, các người có từng nghĩ tới tôi một chút nào không? Tô Diễn câm bặt, một lúc sau, hắn mới vươn tay kéo Ninh Tịch, ở đây nắng quá, chúng ta về nhà trước đã. Đừng có chạm vào tôi. Ninh Tịch hất tay Tô Diễn ra, cô bỗng cười phá lên. Sống tới tận giờ, Ninh Tịch bỗng cảm thấy cuộc sống của mình như một trò hề. Để tới được thành phố của Tô Diễn, cô đã cố gắng thi vào được đại học B. Để lấy lòng Tô Diễn, cô từ bỏ cả ước ở làm diễn viên của mình. Để môn đăng hộ đối với anh ta, cô từ bỏ cả cha mẹ nuôi để về Ninh gia, cả ngày chỉ biết vụng về nịnh nọt cái nhân vật được gọi là nổi tiếng này. Cuối cùng, chỉ để đổi lại một câu, anh không thể phụ lòng Tuyết Lạc. Ninh Tuyết Lạc không chỉ chiếm lấy danh phận của cô, cướp mất cha mẹ đẻ của cô, còn cướp mất người trong lòng cô. Ninh Tuyết Lạc còn nhỏ, làm sai có thể được tha thứ. Vậy, ai sẽ trả giá cho cuộc đời của cô đây? Cô thậm chí, ngay đến cả người đàn ông tối hôm đó là ai cũng không biết. Ninh Tịch bưng mặt, cô run lên bần bật, tuyệt vọng tới cực điểm. Tô Diễn thấy Ninh Tịch thần tình hoảng loạn lảo đảo đi ra giữa lòng đường, gã liền vứt bỏ điếu thuốc đang kẹp trên tay, muốn đuổi theo, lại bị Ninh Tuyết Lạc ở sau kéo tay áo, anh Diễn, anh muốn đi đâu? Chính vào lúc Tô Diễn đang chần chừ, chỉ nghe thấy một tiếng động lớn vang lên, Ninh Tịch đang đi trên lối qua đường bị hất tung lên, rồi rơi xuống đất. Cứu người với, đâm phải thai phụ rồi. Ánh sáng chói mắt dọi tới, Ninh Tịch thấy bóng người chớp nhoáng và hai gương mặt khiến cô phát tởm. Bụng truyền đến cơn đau co rút khiến cô ý thức được một chút gì đó đang mất đi, cô chỉ chớp mắt một cái, máu tươi trên trán chảy đầm đìa, chảy dọc vào mắt cô, cả thế giới rơi vào một mảnh tối đen. Chương 3, thằng bé ở quán bar. 5 năm sau, tại hành lang tầng cao nhất quán bar Eton, Ninh Tịch hầu hạ chủ đầu tư uống rượu cả một đêm, đầu đau muốn nứt ra, vốn định tìm một chỗ yên tĩnh để tỉnh rượu chút không ngờ lại đụng mặt Thường Lị. Vì vậy chỉ có thể xốc lại tinh thần chào hỏi cô ta, chị Thường có việc gì à? Ninh Tịch, chị hỏi, có phải là em đăng ký tham gia thử vai nữ chính của Thiên Hạ đúng không? Dạ đúng, sao thế? Ngày mai em không được đi. Thường Lị cũng coi như người quản lý của cô, thế mà lại suốt ngày ngăn cô đi thử vai tại các công ty giải trí hàng đầu. Lần này Ninh Tịch cũng không bất ngờ, chỉ hơi nhướng mày hỏi, lý do? Em giấu chị rồi tự chủ trương còn dám hỏi lý do. Công ty đã sắp xếp để Tuyết Lạc đi thử vai rồi em còn không biết sao. Chuyện của em với chuyện công ty sắp xếp hình như chẳng có gì mâu thuẫn với nhau. Ninh Tịch cười mà như không nhìn cô ta, Ninh Tuyết Lạc bảo chị đến tìm tôi sao? Chẳng lẽ cô ta sợ một diễn viên hạng bét như tôi cướp được vai của cô ta sao? Cô có bản lĩnh cướp vai của Tuyết Lạc. Nói vớ vẩn. Tôi nói cho cô biết, đừng phí công vô ích, bộ phim lần này Ninh gia đã đầu tư 3.000 vạn, ngầm chỉ định cho Tuyết Lạc rồi. Nếu thế chị còn lo lắng cái gì,
cô là nghệ sĩ dưới trướng của tôi, phải nghe tôi sắp xếp. Thường Lị ra vẻ đương nhiên nói, à, hóa ra chị Thường cũng biết tôi là nghệ sĩ dưới trướng của chị cơ đấy. Ninh Tịch, tôi không rảnh để mà cãi nhau với cô, nếu cô rượu mời không uống, thích uống rượu phạt thì cũng đừng có trách tôi. Vừa dứt lời, Ninh Tịch đã cảm thấy một lực mạnh mẽ xông tới, bất ngờ không kịp đề phòng khiến cô bị đẩy tới kho hàng trên tầng cao nhất của quán bar, đồng thời di động cũng bị cướp đi. Ầm một tiếng, cửa bị đóng lại, tiếng bước chân ngoài cửa càng lúc càng xa. Biết là có gào thét cũng vô ích nên Ninh Tịch im lặng không nói một lời, sắc mặt hờ hững theo cánh cửa trượt ngồi xuống đất. Lúc cô mới vào công ty thì Ninh Tuyết Lạc còn thu liễm một chút, cùng lắm cô ta chỉ để Thường Lị sắp xếp cho cô một vài vai phản diện độc ác không quan trọng. Gần đây cô ta lại càng ngày càng quá đáng, ngay cả thủ đoạn cấp thấp như vậy cũng dùng tới. Nếu không lấy được vai diễn này thì cô phải nghĩ cách rời khỏi công ty giải trí Tinh Huy. Đang nghĩ lung ta lung tung đột nhiên bên tai truyền đến một loạt tiếng vang nhỏ xíu. Chẳng lẽ có chuột? Ninh Tịch lần theo hướng âm thanh nhìn, sau đó liền sửng sốt. Phía sau một đống thùng gỗ, cô nhìn thấy một đứa bé trai. Đứa bé kia nhìn bộ dáng khoảng chừng 4, 5 tuổi, mũm mĩm đáng yêu vô cùng, vừa trắng vừa mềm y như bánh bao nhỏ, đứa nhỏ trốn trong góc đang run rẩy, đôi mắt đen nhánh tràn đầy cảnh giác cùng đề phòng. Chậc, sao trong kho hàng lại có trẻ con được? Chắc không phải có vị khách nào mang con đến đây chứ? Này, bánh bao nhỏ, con là ai? Vào đây bằng cách nào? Lén chạy vào sao? Cũng bị nhốt sao? Ăn kẹo không? Hỏi một lúc đứa bé kia vẫn không nói tiếng nào, chỉ càng run rẩy hơn, trông giống như một con cún nhỏ bị dọa sợ. Vì vậy Ninh Tịch cũng không hỏi tiếp nữa, dù sao cũng chẳng liên quan đến cô. Một lớn một nhỏ, mỗi người chiếm một góc phòng im lặng ngồi ngây ngô với nhau. Đột nhiên bóng đèn trên đỉnh đầu lóe lên một cái, rồi tắt ngúm. Trong bóng tối, Ninh Tịch tựa như nghe được thanh âm kéo kẹt, nghe kỹ một chút mới phát hiện nghe giống như tiếng hai hàm răng đánh vào nhau. Ninh Tịch bật cười, mở miệng nói với bánh bao nhỏ, sợ tối à? Tiếng kéo kẹt dừng lại một chút rồi kêu to hơn. Ai, sao lá gan lại bé thế chứ? Ninh Tịch phủi mông đứng lên, đi về phía đứa nhỏ. Chương 4, cứu được bánh bao nhỏ. Bánh bao nhỏ bị cô dọa sợ đến mức mặt mũi trắng bệch. Sau đó Ninh Tịch đặt mông xuống ngồi bên cạnh bánh bao nhỏ, không làm gì cả, nhắm mắt lại ngủ một giấc. Tối nay bị Thường Lị ép đến đây uống rượu với khách, đầu cô bây giờ đau như búa bổ. Đến lúc Ninh Tịch ngủ được một lúc rồi tỉnh lại, cô cảm thấy một bên chân mình nóng nóng. Vừa cúi đầu liền nhìn thấy bánh bao nhỏ đã gục xuống bên chân cô từ lúc nào không biết, bàn tay nhỏ bé còn đang túm chặt lấy vạt áo cô. Ninh Tịch bật cười. Trước đây khi vẫn còn ở quê, cô đã từng nuôi một con mèo, nó cực kỳ nhát, rất sợ người lạ, gặp người lạ một cái là chạy. Nhưng chỉ cần bạn không chú ý đến nó, khiến nó cảm thấy bạn không có gì nguy hiểm, nó sẽ len lén chạy đến bên cạnh bạn, thậm chí còn leo lên đầu gối bạn ngủ ngon lành. Bánh bao nhỏ cảm nhận được tầm mắt của cô, gương nhỏ nhắn đỏ bừng, nhưng lần này trong mắt thằng bé không còn sự kinh hoàng nữa mà thay vào đó là tràn đầy sự hiếu kỳ. Thật giống một con mèo nhỏ, ngay cả ánh mắt cũng giống. Khóe môi Ninh Tịch khẽ cong lên, tay chân ngứa ngáy, cuối cùng cô nhịn không được giơ tay ra vuốt vuốt cái đầu xù xù của thằng bé. Cái xoa đầu này khiến cô giật nảy. Sao trán thằng bé lại nóng thế này? Cháu bị sốt. Thường Lị sẽ nhốt cô trong này cho đến hết buổi thử vai ngày mai, thậm chí còn lâu hơn nữa không chừng. Trong thời gian đó nếu cứ để thằng bé sốt cao như thế này thì rất nguy hiểm. Lúc đang lo lắng, cô phát hiện ra có gì đó không đúng, đèn trong phòng này rõ ràng là hỏng rồi, tại sao nơi này vẫn có ánh sáng. Ngẩng đầu lên cô mới phát hiện ra trên đầu mình có một cái cửa sổ nho nhỏ ở trên mái nhà, chút ánh sao hiếm hoi hắt qua ô cửa nhỏ tiến vào trong phòng. Ninh Tịch tìm một cái thang bê rồi nó ra chỗ cái cửa sổ. Bánh bao nhỏ, đến đây nào, cô giúp cháu ra ngoài. Thằng bé lắc đầu, ánh mắt rất cương quyết, đây là lần đầu tiên thằng bé có phản ứng lại với những gì cô nói. Ninh Tịch không hiểu ý nó lắm, cười cười bẹo má thằng bé, cũng có nghĩa khí lắm đó nha, muốn đồng cam cộng khổ với cô à. Đi lên đi nào, cô không ra được, cháu chui ra ngoài rồi sau đó tìm người đến cứu cô nha. Thấy thằng nhóc vẫn còn do dự, Ninh Tịch liền bế nó đứng dậy đặt nó lên cái thang, nhanh nào, đàn ông con trai thì đừng lề mề do dự, còn có cô ở dưới này đỡ cháu mà. Khó khăn lắm mới đưa được đứa bé lên trên, đầu óc Ninh Tịch quay cuồng choáng váng, chân cô mềm nhũn, ngã xuống cùng với cái thang. Bánh bao nhỏ ở trên cửa sổ thấy cảnh này thì trên gương mặt đờ đẫn hiện của nó lên một sự hoảng sợ cực độ. Ninh Tịch gắng gượng nói ra một chữ, đi, đi. Dưới ánh sao, khuôn mặt của cô gái trắng bệch tiều tụy, nhưng lại xinh đẹp đến mức khiến người ta kinh ngạc. Đặc biệt là đôi mắt, trong trẻo linh động, như phản chiếu cả một bầu trời sao lấp lánh. Cô đã sớm không còn là con vịt xấu xí quê mùa của năm đó, nhưng mà,
cũng có ích gì đâu. Ninh Tịch cười khổ, thù lớn còn chưa báo, thế mà cô lại ngã chết ở đây thế này. Nhưng mà lúc gần chết còn cứu được một cái bánh bao nhỏ, này cũng coi như là được một chuyện tốt. Năm đó nếu con của cô vẫn chưa chết, chắc cũng lớn bằng từng này rồi ấy nhỉ. Trước sau vụ tai nạn đó, nhà họ Ninh ngại cô đã làm mất mặt bọn họ nên đã đưa cô sang Mỹ học trong một cái trường toàn những kẻ ăn chơi. Mặc kệ cô sống chết thế nào cũng không quan tâm. Cô thôi học ở đó rồi đăng ký thi vào Viện Đại học Nam California, cô gần như điên cuồng tiếp thu tất cả các loại tri thức ở đó. Bởi vì cô muốn đánh bại Ninh Tuyết Lạc, giành lại tất cả thuộc về mình. Điều quan trọng nhất chính là đóng phim, giấc mơ lớn nhất của đời cô. Sau khi về nước, dựa vào gương mặt xinh đẹp này cùng với kỹ năng diễn xuất, cô bị Thường Lị ngắm trúng, thành công bước chân vào công ty quản lý lớn nhất trong giới giải trí, Tinh Huy. Tiền đồ của cô vốn rất rộng rãi, nhưng Ninh Tuyết Lạc cũng nhanh chân theo đuôi cô vào Tinh Huy, mua chuộc Thường Lị tạo áp lực cho cô. Chương 5, tìm thấy tiểu thiếu gia rồi. Trong phòng tiếp khách của quán bar Eton, không khí đặc quánh lại một cách khác thường. Chủ quán bar, quản lý, nhân viên an ninh. Tất cả mọi người đều nơm nớp lo sợ xếp thành một hàng, trên mặt bọn họ đều có vẻ như sắp có tai họa giáng xuống đến nơi. Bởi vì tiểu thái tử của tập đoàn Lục Thị, cậu con trai yêu quý của Lục Đình Kiêu đã mất tích ở quán bar của họ. Lục Đình Kiêu ngồi trên sofa vẻ mặt lạnh lùng trước sau như một, chẳng có chút biểu cảm dư thừa nào giống y tượng đá. Nhưng sự uy hiếp đến từ kẻ bề trên này lại khiến cho bất kỳ ai trong căn phòng này đều sợ đến mềm nhũn cả chân, mồ hôi túa ra như mưa, ngay cả thở mạnh cũng không dám. Có một người thanh niên đang quỳ cạnh chân anh ta, nước mắt nước mũi giàn giụa, "Em xin lỗi anh hai, tất cả đều là lỗi của em. Em không nên đưa Tiểu Bảo đến quán bar này. Nếu Tiểu Bảo có mệnh hệ gì, em cũng không thiết sống nữa." Anh ta vừa dứt lời, đã bị đạp cho một cái vào ngực. Âm thanh tựa như tiếng xương cốt vỡ vụn vang lên khiến cho tất cả mọi người có mặt tại hiện trường đều phải run rẩy. Lục Cảnh Lễ ôm ngực mình ho sù sụ mất một trận rồi lập tức bò dậy, thẳng lưng quỳ tiếp. Bây giờ ba mẹ vẫn còn đang ở nước ngoài du lịch vẫn chưa biết Tiểu Bảo bị mất tích. Nếu như bọn họ mà biết, sẽ chẳng đơn giản như cú đá vừa rồi của anh hai đâu, anh sẽ bị xé xác ra mất. Đúng lúc tâm trạng của Lục Cảnh Lễ sụp đổ hoàn toàn, thì đột nhiên ngoài phòng khách vang lên tiếng đập cửa. Chủ của quán bar đứng gần cửa nhất tiện tay liền mở ra, nhìn thấy bên ngoài không có ai, còn đang cảm thấy kỳ lạ ông ta vừa mới cúi đầu xuống liền ngây ra, Tiểu thiếu gia, Tiểu Bảo, ôi trời ơi, Tiểu Bảo. Tâm can của chú đây rồi, rốt cuộc là con đã chạy đi đâu thế? Lục Cảnh Lễ bò lê bò càng trên mặt đất túm chặt lấy thằng bé, kích động đến mức khóc hu hu. Tất cả mọi người trong phòng đều hiện lên vẻ sống sót sau thảm họa. Lục Đình Kiêu bước mấy bước ra đến cửa, xách cổ áo của Lục Cảnh Lễ quẳng sang một bên, sau đó liền quỳ một chân ngồi xuống đối diện với con trai, "Sao vậy?" Cuối cùng cũng thoát ra khỏi móng vuốt của ông chú nhà mình, Tiểu Bảo nắm lấy tay của Lục Đình Kiêu vội vàng kéo tay anh ta đi ra ngoài. Lục Đình Kiêu mới dựa gần vào con trai, đã ngửi thấy mùi rượu trên người thằng bé, ngoài ra còn phảng phất đâu đó mùi hương lạ lùng, không sực nức gai mũi như nước hoa, như là hương thơm của một đóa hoa nhỏ mới nở trên sông băng, khiến anh cảm thấy quen thuộc đến khó hiểu, thậm chí trong một khoảnh khắc anh còn thấy tim mình đập nhanh thêm vài nhịp. Thấy Lục Đình Kiêu vẫn đứng im, Tiểu Bảo giơ tay chỉ về một phía, sốt ruột đến nỗi trong cổ họng còn phát ra những tiếng ư ư. Lục Đình Kiêu bế con trai lên, bước về phía mà thằng bé chỉ. Lục Cảnh Lễ cùng với một đám người đằng sau quay sang nhìn nhau rồi cũng bước theo sau. 5 phút sau, đoàn người dừng lại trước cánh cửa của một kho hàng ở tầng trên cùng. Tiểu Bảo tuột xuống, dùng sức đập đập vào cánh cửa nhà kho, thân sắc có vẻ rất lo lắng sốt ruột. "Tiểu Bảo con làm sao thế? Trong này có gì hay sao?" Lục Cảnh Lễ chẳng hiểu gì cả. Lục Đình Kiêu mặt mũi lạnh tanh ra lệnh, "Mở cửa." "Vâng, vâng, vâng." Chủ quán bar gật đầu như giã tỏi, sau đó quay sang quát lớn với nữ quản lý đứng bên cạnh, "Quản lý Diệp, cô còn ngây ra đấy làm gì, mau mở cửa ra đi." "Chìa khóa đâu rồi?" Mở cửa, mở cửa ạ." Người quản lý đó sững ra, "Thôi chết rồi. Cái con Ninh Tịch đó vẫn còn đang bị nhốt trong này mà. Cô đã đồng ý với Thường Lý ít nhất phải giam cô ta lại đến hết buổi thử vai ngày mai mà. Nhưng mà, hai vị tôn thần nhà họ Lục cùng với ông chủ đang ở đây, cô ta sao dám nói không, chỉ đành run rẩy lấy chìa khóa ra mở khóa, đẩy cửa ra." Cửa vừa mới mở ra liền nhìn thấy một người phụ nữ nằm sõng soài hôn mê trên mặt đất. Chuyện gì xảy ra thế này? Sao trong này lại có một người phụ nữ? Ông chủ quán bar tức tối gào lên. Tôi cũng không biết mà. Lúc trước tôi kiểm tra làm gì có ai đâu." Nữ quản lý đó cố gắng trấn định, giấu giếm sự chột dạ của bản thân. "Mau, cứu người trước rồi nói sau." Nhưng, vừa có người bước lên định đến gần Ninh Tịch, Tiểu Bảo lập tức nhào lên che trước người Ninh Tịch,
khuôn mặt nhỏ nhắn hung hãn, không cho phép bất kỳ ai lại gần. Chương 6, tiểu thái tử ra kim quang lấp lánh. Lục tổng, cái này, ông chủ quán bar không biết làm thế nào đau khổ nói. Ánh mắt Lục Đình Kiêu liếc qua nữ quản lý kia một cái, lại liếc cái thang nằm trên mặt đất và cái khung cửa sổ chỉ đủ một đứa nhỏ chui qua ở mái nhà, liền đoán đại khái được mọi chuyện. Anh ta ra hiệu cho mọi người giải tán, rồi tiến lên tự mình bế người phụ nữ kia lên. Mùi hương man mát nhẹ nhẹ kia càng thêm rõ ràng. Thấy Lục Đình Kiêu tự mình bế, Tiểu Bảo mới không ngăn cản như lúc nãy nữa, nhưng khuôn mặt nhỏ nhắn lại đầy vẻ không tình nguyện. Một bộ nếu không phải là do nó quá nhỏ thì người ôm người phụ nữ kia sẽ là nó. Bệnh viện Nhân dân số 1 thành phố B. Lúc Ninh Tịch tỉnh lại đã là buổi sáng hôm sau. Vừa mở mắt liền nhìn thấy một người đàn ông đang ngồi ở chiếc ghế cạnh cửa sổ đối diện. Đôi chân thon dài vắt chéo ẩn giấu sau lớp âu phục được cắt may tỉ mỉ, từng chiếc cúc áo trên sơ mi được cài một cách cẩn thận. Ánh sáng của mặt trời buổi sớm dường như không thể hòa tan được hàn băng tỏa ra từ người anh ta, lạnh lùng cao ngạo như một vị quốc vương của thời Trung Cổ. Người đàn ông đó dường như cảm giác được ánh mắt của cô, đột nhiên nâng ánh mắt sâu thẳm như lòng đại dương của anh ta lên, lạnh lùng nhìn thẳng vào mắt cô. Ánh mắt đó có tính xâm lược cực kỳ mạnh, sắc bén giống như một con dao giải phẫu, từng chút một cắt người cô ra thành từng mảnh nhỏ. Ninh Tịch dùng mình một cái, cũng bất chấp sự không thoải mái do người đàn ông xa lạ ở trước mặt đem tới, thần sắc lo lắng hỏi han, vị tiên sinh này, xin hỏi một chút, tôi đến đây như thế nào vậy? Ngài có nhìn thấy một đứa bé trai không? Tầm 4 năm tuổi, không thích nói chuyện, cũng trắng trẻo mũm mĩm, nhìn có vẻ ngu ngu. Người đàn ông kia nhướng mày, đưa mắt nhìn sang phía bên phải của cô, giọng anh ta cũng lạnh y như con người của anh ta vậy, ý cô là Tiểu Bảo. Ninh Tịch nhìn theo ánh mắt của anh ta liền nhanh chóng nhìn thấy một cái bánh bao nhỏ đang nằm say ngủ ở chiếc giường nhỏ bên cạnh, trên mu bàn tay có chút nước. Đúng rồi, là nó. Nó tên là Tiểu Bảo à. Ninh Tịch cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, đưa tay sờ cái trán của đứa bé, đã hạ sốt. Lúc cô đưa đứa bé ra ngoài lại có chút hối hận, dù sao đứa bé này vẫn còn nhỏ, lại đang phát sốt. Cái nơi hỗn loạn như quán bar sao có thể để nó chạy lung tung một mình được, lỡ xảy ra chuyện gì thì sao? Ninh Tịch quay lại nhìn người đàn ông siêu cấp đáng sợ phía đối diện, đứa bé này con của ngài. Vừa mới nói ra, Ninh Tịch liền phát hiện ra có hỏi cũng bằng thừa. Một lớn một nhỏ giống nhau như đúc, tuyệt đối chỉ có thể là cha con. Quả nhiên, Tảng Băng kia trả lời, cha ruột. Ây, mỹ nhân, cô tỉnh rồi à, tôi là chú hai của Tiểu Bảo. Người vừa tiến vào sáp lại gần, Ninh Tịch theo bản năng lùi lại phía sau một chút, đến khi nhìn rõ mặt người này liền ngây người, Lục Cảnh Lễ. Nhị công tử của tập đoàn Lục Thị, ông chủ của công ty giải trí thịnh thế, bởi vì có bề ngoài xuất sắc và tính tình phong lưu nên còn được giới truyền thông chào đón hơn cả nghệ sĩ. Khuôn mặt này cô tuyệt đối không nhận lầm. Tảng Băng là cha của Tiểu Bảo, Lục Cảnh Lễ là chú hai của Tiểu Bảo. Thế chẳng phải Tảng Băng là anh trai của Lục Cảnh Lễ, Lục Đình Kiêu. Lục Đình Kiêu, ông thần tài của kinh thành, hoàng đế không ai của cả đế đô. Ngàn lần không nghĩ tới, người cô cứu là con trai tư sinh trong truyền thuyết của Lục Đình Kiêu, tiểu thái tử ra kim quang lấp lánh. Chương 7, bánh bao lớn muốn lấy thân báo đáp. Lục Đình Kiêu không ngừng đánh giá người phụ nữ ở trên giường bệnh, tựa hồ muốn xem biểu tình trên mặt cô là thật hay giả. Một lúc lâu sau, đại khái là cuối cùng cũng tin cô không phải biết thân phận của Tiểu Bảo từ trước, nên lạnh lùng mở miệng, yêu cầu của cô. Hả, yêu cầu gì? Ninh Tịch không hiểu mấy từ không đầu không đuôi này có ý gì. Ý của anh tôi là cảm ơn cô đã cứu Tiểu Bảo, cho nên muốn đền ơn. Lục Đình Kiêu làm một bộ như vừa gặp phải đại vận. Ninh Tịch nghe xong liền nhanh chóng tiêu hóa thông tin, rồi lập tức mở miệng nói, kỳ thực thì mấy người không cần phải cảm tạ tôi. Đúng là tôi đã cứu Tiểu Bảo nhưng nó cũng đã cứu tôi, nếu nó không đi ra ngoài gọi người tới, e là lúc này tôi vẫn còn bị nhốt ở đấy, cho nên coi như thanh toán xong, không ai nợ ai. Tuy cô gặp may cứu được tiểu thái tử, nhưng cô nào dám tranh công. Càng là kẻ có tiền thì chứng nghi bóng nghi gió thì càng lợi hại, huống hồ là thế gia siêu cấp giàu có như Lục Thị. Không nghi ngờ cô tự biên tự diễn ra nhằm mưu đồ gì đó đã phải thắp hương cảm tạ ông trời rồi. Cứ nhìn ánh mắt phòng bị như gặp cướp của Lục Đình Kiêu khi nãy là biết. Để tránh hậu họa về sau, tốt nhất là phủi sạch mọi quan hệ. Ninh Tịch tự cho rằng câu trả lời này chắc sẽ không có vấn đề gì, nhưng sắc mặt Lục Đình Kiêu lại chẳng có gì gọi là dễ nhìn, khiến cô bị dọa cho sợ mất mật. Cô không nói gì sai mà. Sắc mặt đáng sợ như thế là ý gì? Anh hai, anh đừng có tỏ ra đáng sợ như thế, người không biết còn tưởng là đang báo thù chứ chẳng phải là báo ân đâu. Lục Cảnh Lễ không nỡ nhìn thấy mỹ nhân bị kinh sợ nên lên tiếng giải vây, sau đó lại ân cần nói với Ninh Tịch, anh tôi không thích nợ nần với ai bao giờ, cô muốn gì cứ nói. Đừng khách khí.
Còn có vụ ép buộc người ta phải đề yêu cầu nữa sao? Khóe miệng Ninh Tịch khẽ méo một chút, không phải là tôi khách khí, tôi quả thật là không cần thật mà, tôi nói thật đó, không tin mấy người có thể tra. Không cần. Lục Đình Kiêu lời ít mà ý nhiều, trên mặt đã bắt đầu lộ vẻ thiếu kiên nhẫn. Lục Cảnh Lễ mở miệng, trong kho hàng có camera, là do Tiểu Bảo tự mình chạy vào, còn về phần cô, quản lý quán bar cũng thừa nhận là do cô ta nhốt cô vào trong đó. Cho nên, cô không cần phải lo lắng, chúng tôi không có ý nghi ngờ cô đã cứu Tiểu Bảo thế nên. Tốt nhất là đề yêu cầu đi. Ok, lòng vòng một hồi vẫn quay lại chuyện này. Ninh Tịch cuối cùng không còn cách nào khác đành mở miệng dưới ánh mắt đáng sợ của Lục Đình Kiêu, nếu không, mấy người đưa tiền cho tôi đi. Kẻ có tiền không phải đều thích phương thức báo đáp nhanh gọn này sao? Dựa theo tính cách của Lục Đình Kiêu, hẳn là thích dùng tiền để giải quyết vấn đề đi. Nếu cô không lấy tiền e là họ lại nghi cô còn có ý đồ khác, không lấy tiền chẳng lẽ lấy người. Khi Ninh Tịch cho đây là yêu cầu thích hợp nhất thì sắc mặt Lục Đình Kiêu lại càng thêm khó coi. Ninh Tịch khóc hết nước mắt, sao lại câm như hến thế kia, có cái gì thì nói ra không phải tốt sao? Chẳng lẽ nói vài câu lại tốn sức đến thế sao? TOT. Lục Cảnh Lễ sờ sờ mũi phiên dịch, anh tôi thấy trả tiền thì có vẻ vũ nhục cô quá. Ninh Tịch gào thét ở trong lòng, không sao hết, hãy vũ nhục tôi đi. Thân phận của Lục gia rất đặc thù, cô thật không biết nêu yêu cầu cái gì cho thích hợp. Ngay tại lúc cục diện lâm vào bế tắc, Lục Đình Kiêu lên tiếng, lấy tôi. Ninh Tịch ngây người, rồi ngay sau đó ho sù sù như sắp chết đến nơi, sợ tí thì sặc nước miếng mà chết, khụ khụ khụ. Ngài nói cái gì? Cố gắng kiềm chế lại cơn ho, cô lập tức quay đầu nhìn Lục Cảnh Lễ, nhị thiếu, cầu phiên dịch. Nhưng mà, không chỉ Ninh Tịch mà Lục Cảnh Lễ cũng bị sợ đến ngu người, anh, ý anh là gì? Em không dịch được. Lúc này, Ninh Tịch đột nhiên thông minh đột xuất, run rẩy nói, không lẽ là bởi vì tôi cứu con ngài, nên ngài quyết định lấy thân báo đáo. Lục Đình Kiêu vuốt vuốt cằm, suy tư một hồi rồi gật đầu, có thể cho là vậy. Chương 8, ngài không phải là gai sao? Ninh Tịch lấy một loại tâm tình vô cùng không biết nói thế nào nhìn gương mặt lạnh băng không biểu cảm của người đàn ông trước mặt, vô lực đỡ chán, bác sĩ. Bác sĩ đâu rồi? Tôi thấy hình như tôi bị ngã hỏng đầu rồi, xuất hiện cả ảo giác rồi. Lục Cảnh Lễ vẻ mặt vô tội nói, chẳng lẽ tôi không ngã cũng hỏng đầu ư? Vào giờ phút này, Ninh Tịch có lấy tâm lý mạnh mẽ sau khi bị hành hạ đến trăm ngàn lần ra cũng không cách nào tiếp nhận nổi sự thật trước mắt. Cô chỉ cứu một bánh bao nhỏ, bánh bao lớn liền muốn lấy thân báo đáp. Nếu đây là người khác thì cũng được, chỉ cần hơi đẹp trai một chút thôi cũng coi như là diễm ngộ đi. Nhưng người này là Lục Đình Kiêu đấy. Bàn về ngoại hình thì dáng dấp của cô cũng không tệ, nhưng Lục Đình Kiêu là người như thế nào, có loại mỹ nữ nào anh ta chưa thấy qua sao? Nếu là vừa ý cô thì cô cũng không thấy đáng sợ như vậy, Lục Đình Kiêu vừa ý với nhan sắc của cô. Muốn cùng cô vui đùa một chút cũng còn có thể chấp nhận được, nhưng mà anh ta lại nói là lấy anh ta, đúng là sấm sét giữa trời quang. Mấu chốt là, không phải ngài thích đàn ông sao? Ninh Tịch thốt lên. Phốc ha ha ha. Lục Cảnh Lễ cười nghiêng ngả. Mặt Lục Đình Kiêu lập tức đen như đít nồi, trong nháy mắt cả phòng bệnh đã giăng đầy mây đen. Qua một lúc lâu thì Lục Cảnh Lễ rốt cuộc cũng nín cười, nếu anh tôi thích đàn ông vậy thì Tiểu Bảo chui ra ở đâu? Đẻ thuê, hoặc thụ tinh nhân tạo. Nếu anh ấy thích đàn ông thì tại sao lại phải lấy thân báo đáp? Che giấu tính hướng thật. Ha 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 ha, em không giúp anh được. Tôi còn nghe đồn, hai người là một đôi mà. Ánh mắt tế nhị của Ninh Tịch quét tới quét lui giữa hai người. Khụ khụ khụ. Lục Cảnh Lễ bị dọa đến sặc nước bọt, con mợ nó, khẩu vị nặng quá rồi. Mặc dù tiểu gia đây xinh đẹp như hoa, trai gái đều ăn. Lúc này, người ở trung tâm cơn bão chậm rãi đứng lên, hai chân thon dài bước từng bước tới gần Ninh Tịch, Cảnh Lễ, mang Tiểu Bảo ra ngoài. Hả? Anh muốn làm gì? Lục Đình Kiêu nhàn nhã sắn ống tay áo lên, chứng minh một chút cho Ninh tiểu thư về tính hướng của anh. Ánh mắt anh ta lúc này giống như là muốn đem Ninh Tịch cắt ra từng khúc rồi nuốt vào bụng vậy. Ninh Tịch bị dọa ngã lăn xuống giường, thiếu chút nữa chui luôn vào gầm giường. Ngài Lục, chuyện này không liên quan gì đến tôi cả, mọi người đều đồn như thế mà. Oan có đầu nợ có chủ. Còn nữa ngài không cần báo đáp tôi cái gì cả, nếu ngài nhất định phải muốn tôi để ra yêu cầu. Tôi muốn ngài đừng lại đây, đấy chính là yêu cầu của tôi. Xin lỗi, chút nữa tôi có việc vô cùng quan trọng, phải đi trước. Có duyên sẽ gặp lại ngã ngã. Ninh Tịch nói thật nhanh rồi co giò chạy thẳng ra ngoài. Kết quả, vừa mới chạy không được mấy bước đã nghe thấy giọng nói lạnh lùng của Lục Đình Kiêu vang lên từ đằng sau, tôi cho cô đi. Ninh Tịch bị dọa đến nỗi chân run lên lập cập. Tới số rồi. Sau mấy giây,
Ninh Tịch cảm tưởng như sẽ bị ánh mắt của Lục Đình Kiêu giết chết thì anh ta đưa cho cô một tờ giấy với một cái bút. Phiền cô Ninh lưu lại cho Tiểu Bảo vài dòng, để tránh nó tỉnh lại không thấy cô sẽ lo lắng. Chỉ như thế, đây chính là sống sót sau tai nạn. Được, không thành vấn đề. Bảo tôi viết 1 vạn chữ cũng không vấn đề gì. Ninh Tịch thở phào nhẹ nhõm, cầm bút lên xoẹt xoẹt viết. Viết xong còn sợ sẽ phát sinh cái gì bèn vội vàng chạy như điên. Nhìn bóng lưng vội vàng rời đi của cô gái kia, ánh mắt người đàn ông trở nên thâm trầm hơn, giống như thợ săn đã ngắm được con mồi ưng ý. Sau khi Ninh Tịch rời đi, Lục Cảnh Lễ lập tức bay đến bên cạnh. Anh, em đang nằm mơ sao? Anh vừa ý Ninh Tịch sao? 32 năm, anh không thích một cô gái nào, ngay cả em trai của anh cũng nghi ngờ anh là cong. Chữ cong vừa mới ra đã lập tức bị ông anh ruột chặn họng, im miệng. Lục Cảnh Lễ nghẹn. Một bụng đầy bát quái mà không cho hỏi thật sự là muốn ông đây nghẹn chết đấy à? Chương 9, không phải đến thử vai nữ chính. Vì đang là giờ cao điểm nên các con đường đều kẹt xe nghiêm trọng, lúc Ninh Tịch chạy đến buổi thử vai thì đã muộn. Thường Lị với Ninh Tuyết Lạc mặt mũi hớn hở đi ra từ trong tòa nhà tổ chức buổi thử vai, bên cạnh là một đám người xúm vào chúc mừng. Nhìn thấy Ninh Tịch đầu đầy mồ hôi chạy tới, ánh mắt Ninh Tuyết Lạc vẫn tràn đầy khinh bỉ giống như năm xưa. Thấy Ninh Tuyết Lạc làm vẻ cao cao tại thượng không ai bì nổi ngồi lên xe rời đi thì Ninh Tịch không trở về mà đi thật nhanh vào trong tòa nhà. Bây giờ cũng không tính là muộn. Chạy được nửa đường thì nhìn thấy một đoàn người đang trò chuyện vui vẻ. Đây chính là nhóm giám khảo của buổi thử vai cho bộ phim Thiên Hạ. Thật xin lỗi, tôi đến trễ. Ninh Tịch cúi người thật thấp. Các giám khảo nhìn Ninh Tịch đột nhiên cản đường thì trố mắt nhìn nhau, có vẻ có chút không vui. Không ai thích người tới muộn cả. Phó đạo diễn xị mặt, buổi thử vai đã kết thúc, lúc này cô mới chạy tới thì có ích gì. Người trẻ tuổi bây giờ càng ngày chả ra sao. Tôi không đến thử vai nữ chính. Ninh Tịch nói. Hả? Không tới thử vai nữ chính vậy cô tới thử vai nào? Biên kịch hứng thú nói. Tôi đến thử vai nữ thứ, Mạnh Trường Ca. Theo tôi biết thì lần thử vai trước các ngài chưa chọn được người thích hợp. Vừa dứt lời, Ninh Tịch ngẩng đầu lên. Trong nháy mắt, hiện trường im lặng ít nhất 5 giây, phó đạo diễn mới vừa rồi còn không vui giờ lập tức nhìn thẳng cô. Phó đạo diễn chỉ thấy cô gái trước mặt mặt mũi sắc nét, tóc đen dài tới eo, trên người mặc một chiếc váy đỏ thẫm. Nhưng sắc màu chói mắt như thế lại không lấn át được vẻ đẹp của cô, trái lại còn trở thành phông nền cho cô thêm nổi bật. Cô chỉ lặng lặng đứng đó nhưng tựa như đang đứng giữa khu rừng mờ sương, giống như một con linh hồ đã tu hành cả ngàn năm. Đôi mắt câu hồn khiến người ta không chú ý sẽ vô tình rơi vào vô hạn xuân sắc, tuy đạo hạnh sâu nhưng dường như chưa bao giờ lây dính phàm trần, trong đôi mắt là một mảnh trong suốt. Cô tên là gì? Chờ đến lúc đạo diễn Quách Khải Thắng lên tiếng thì mấy giám khảo khác mới tỉnh lại, tựa như vừa mới chìm vào một giấc mộng ngắn ngủi. Ninh Tịch. Đạo diễn Quách với phó đạo diễn, biên kịch và nhà sản xuất bàn nhau một chút, sau đó nói, có chút ấn tượng, là nghệ sĩ của Tinh Huy đúng không? Cô về chuẩn bị một chút, vai nữ thứ thuộc về cô. Khi nào quay sẽ báo cho cô. Cảm ơn đạo diễn, tôi nhất định sẽ chuẩn bị thật tốt. Ninh Tịch cúi người cảm ơn. Đúng thế, ngay từ đầu, mục tiêu của Ninh Tịch đã là vai nữ phụ. Vì nhân vật này mà cô đã nghiên cứu suốt 3 tháng, cố gắng tìm hiểu cảm giác và khí chất của Mạnh Trường Ca, cố gắng đạt tới mức chỉ cần liếc mắt một cái cũng khiến các giám khảo động tâm. Mặc dù có chút trúc trắc nhưng vẫn ổn, cô đã thành công. Sau khi Ninh Tịch rời đi, đạo diễn Quách liên tục cảm thán, đây đúng là đi mòn gót giày thì không tìm được, đến lúc tìm ra thì lại chẳng phí công. Cô bé này mặc dù ký hợp đồng với Tinh Huy nhưng lý lịch quá nát, như thế mà tới thử vai nữ chính thì tôi không để mắt tới đâu, không ngờ lại đẹp hơn trong hình nhiều. Biên kịch Diệp Linh Lung cũng không nén nổi kích động, quan trọng nhất vẫn là khí chất, ánh mắt của cô bé ấy vừa nãy thật quá chuẩn. Tuy Mạnh Trường Ca là yêu nữ hại nước nhưng trước đó thì vẫn là một nữ tướng quân hào khí ngút trời, nàng ta có thể quyến rũ nhưng không thể dung tục, thậm chí còn phải có phần ngây thơ với thoát tục. Mấy người trước đến thử vai đều diễn thành Hoa Khôi Thanh Lâu, thật tức chết tôi mà. Ha ha ha, đừng giận, chẳng phải là chọn được Trường Ca cho cô rồi sao? Cùng lúc đó tại bệnh viện nhân dân số 1 thành phố B, bánh bao nhỏ ở phòng bệnh VIP đang khiến một đám người lo sốt vó. Đứa bé co rúc trên bệ cửa sổ, tâm tình kích động lạ thường, lạc giọng gào khóc, bất kể bác sĩ, y tá nói thế nào cũng không dỗ xuống được. Lục Cảnh Lễ dùng toàn tâm toàn ý dỗ cậu cháu trai bảo bối nhưng biết làm sao được, người ta căn bản không cần ông chú ruột này. Không có cách nào khác, Lục Cảnh Lễ đành gọi điện thoại cho Lục Đình Kiêu mới bị công ty gọi đi, bảo anh quay lại. Chương 10, bánh bao nhỏ nổi giận. Ngân hàng bao nhỏ nổi giận anh tới rồi, đang yên đang lành tự dưng Tiểu Bảo lại khóc quấy. Sao lại thế này? Lục Đình Kiêu trầm giọng hỏi. Em cũng không biết,
Nó tỉnh lại rồi chạy khắp nơi tìm ai đó, em hỏi nó có phải muốn tìm Ninh Tịch không, rồi bảo nó không cần tìm, cô xinh đẹp đã đi rồi. Vừa dứt lời thì nó liền khóc như cha chết mẹ chết. Xem ra Tiểu Bảo hình như rất thích Ninh Tịch, vừa nghe cô ấy đã đi rồi thì khóc thành như thế. Hơn nữa đã rất lâu rồi Tiểu Bảo chưa hề có cảm xúc mãnh liệt đến thế. Nghe xong, Lục Đình Kiêu đi thẳng tới chỗ con trai. Tiểu Bảo phát hiện Lục Đình Kiêu tới gần thì lập tức cảnh giác rụt về sau, ánh mắt đầy vẻ đề phòng cùng xa lánh, ngay cả cha ruột cũng không nhận. Đến cách con trai 3 bước chân thì Lục Đình Kiêu dừng lại, bình tĩnh nói, chú hai nói cô đã đi rồi không phải là ý như con nghĩ. Cô ấy không có bất cứ một vấn đề gì, đã xuất viện về nhà rồi, không phải đã qua đời như bà ngoại con, mãi mãi không trở lại, hiểu chưa? Đại khái cũng chỉ có lúc đối diện với con trai thì Lục Đình Kiêu mới có kiên nhẫn nói dài như vậy. Lục Cảnh Lễ nghẹn họng trố mắt, có nhầm hay không? Em mới nói đi mà nó nghĩ nhiều đến thế. Thật ra là do Tiểu Bảo chính mắt nhìn thấy Ninh Tịch bị ngã xuống nên đã bị dọa sẵn, dưới tình huống tâm trạng không ổn định thì hiểu nhầm lời của Lục Cảnh Lễ cũng không phải không thể. Nghe xong Lục Đình Kiêu giải thích, Tiểu Bảo tạm thời không khóc nữa nhưng vẫn vùi đầu rúc vào bên bệ cửa sổ, không chịu nhúc nhích. Vì vậy Lục Đình Kiêu móc ra một tờ giấy, cô ấy để lại cho con, muốn xem không? Thân thể Tiểu Bảo cứng lại, sau đó giống như được bật công tắc vậy, trong nháy mắt ngẩng đầu lên, giơ hai tay cánh tay ngắn ngắn nhỏ nhỏ, tỏ ý muốn ba ba bế. Lục Cảnh Lễ, các bác sĩ và y tá, nguyên một phòng toàn người bị hành hạ đến chết đi sống lại, kết quả chỉ cần một tờ giấy đã giải quyết xong. Lúc nãy Lục Cảnh Lễ còn nghĩ Lục Đình Kiêu đúng là rảnh quá mới muốn Ninh Tịch để lại một tờ giấy, nhưng hiện thực đã chứng minh anh trai anh quá thần. Lục Đình Kiêu ôm con trai ngồi trên ghế salon, sau đó đưa tờ giấy cho cậu nhóc. Tiểu Bảo vội vàng nhận lấy, nhóc biết chữ từ lâu rồi, có thể tự đọc được. Cục cưng, cảm ơn con cứu cô, con rất giỏi đó nha. Chụt nhỏ hơn ba ngã ngã ngã. Tiểu Bảo nhìn chữ trên tờ giấy, còn có hình trái tim ở phía cuối thì đôi mắt sáng rực. Khuôn mặt nhỏ nhắn còn có chút đỏ ửng, mặc dù đã cố gắng mím môi nhưng vẫn không nhịn được cong lên, thân hình nhỏ bé càng thêm đáng yêu. Vẻ mặt Lục Cảnh Lễ y như gặp quỷ, WTF, em hoa mắt đúng không anh? Tiểu Bảo cười kìa, em nhớ Tiểu Bảo lâu lắm rồi không cười. Rốt cuộc Ninh Tịch viết cái gì thế? Lục Cảnh Lễ định nhìn lén nhưng Tiểu Bảo lập tức giấu đi như giấu vàng. Nhưng mà Lục Cảnh Lễ nhanh mắt đã đọc được rồi, chỉ là một lời nhắn bình thường thôi mà, có thể Tiểu Bảo vui như vậy sao? Ninh Tịch này đúng là không đơn giản. Lục Đình Kiêu im lặng nhìn con trai, ánh mắt rất dịu dàng. Tiểu Bảo đã tỉnh lại nên Lục Đình Kiêu ôm bé về nhà, hơn nữa còn gác hết mọi chuyện ở công ty lại ở nhà cùng với bé. Buổi tối, tại căn hộ số 8 khu căn hộ cao cấp Platinum Palace Windy, Bạch Kim Đế Cung. Một lớn một nhỏ ngồi đối diện diện nhau trên bàn ăn, sắc mặt ai cũng lạnh như tảng băng, chẳng ai chịu thua kém ai. Lục Đình Kiêu, ăn cơm. Tiểu Bảo bịt tai làm ngơ. Lục Đình Kiêu, ba nói lần cuối cùng. Tiểu Bảo vẫn không thèm nhúc nhích một chút nào. Lục Đình Kiêu, con nghĩ cái loại uy hiếp ngây thơ như tuyệt thực này có tác dụng với ba. Tiểu Bảo giống như vị sư già đang ngồi thiền, hoàn toàn chìm đắm vào thế giới riêng, không có nửa điểm phản ứng với thế giới bên ngoài. Hai cha con tiếp tục giằng co. 1 giờ sau, Lục Đình Kiêu gọi điện cho Lục Cảnh Lễ, gửi địa chỉ của Ninh Tịch cho anh. Được rồi, thực tế chứng minh, tuyệt thực vẫn có hiệu quả. Hiệu suất làm việc của Lục Cảnh Lễ rất nhanh, ngay lập tức đã gửi tin nhắn địa chỉ của Ninh Tịch tới cho anh, phía sau còn khuyến mại thêm một mớ tin bát quái, tất nhiên Lục Đình Kiêu không thèm nhìn. Không cần Lục Đình Kiêu mở miệng, Tiểu Bảo vừa thấy ba ba cầm áo khoác với chìa khóa xe lên đã lập tức lẽo đẽo chạy theo. Lục Đình Kiêu liếc nhìn đứa con trai đang chạy theo bên chân, bất đắc dĩ cúi người bế lên, không có lần sau. Chương 11, bánh bao lớn kèm bánh bao nhỏ. Ninh Tịch trở về từ buổi thử vai, việc đầu tiên là ngủ bù một giấc, sau đó chạy ra siêu thị mua đồ nấu lẩu, đồ ăn kèm và bia nữa. Trận đầu toàn thắng, tự nấu một nồi lẩu coi như là chúc mừng đi. Ăn lẩu một mình, cảnh giới tối cao của sự cô đơn. Cũng may cô trước nay luôn lủi thủi một mình, lâu dần cũng thành thói quen. Mới vừa chuẩn bị xong nước lẩu với đồ ăn thì nghe thấy tiếng gõ cửa. Lúc này ai lại tới vậy? Ninh Tịch hiếu kỳ mở cửa ra, sau đó liền ngây người. Ngoài cửa, Lục Đình Kiêu một thân âu phục nghiêm chỉnh, bên ngoài khoác thêm một cái áo đen dài, trong ngực đang bế bánh bao nhỏ, trong ngực bánh nhỏ thì đang ôm một giỏ sặc sỡ đủ các loại trái cây. Đây là cái tổ hợp kỳ dị gì thế này? Lục tiên sinh, Ninh Tịch nuốt ngụm nước miếng, sao ngài lại tới đây? Muộn thế này rồi, có chuyện gì vậy? Thăm bệnh. Trời tối còn tự mình chạy đến, thậm chí còn vác theo bánh bao nhỏ đến thăm bệnh. Cô chỉ bị ngã một cú thôi mà, đùa cũng vui quá nha. Ngài Lục khách khí quá, mời vào. Thật ngại quá,
trong phòng hơi bừa bộn. Ninh Tịch cũng không kịp suy nghĩ nhiều, thụ sủng nhược kinh mà nhanh chóng thu dọn phòng một chút, ném mấy cái lặt vặt trên ghế bành đi, quần áo bẩn cũng nhét vội xuống gầm giường. Hai người ngồi đi, uống chút gì không? Trà với sữa. Ninh Tịch một bên bận rộn, một bên vắt óc nghĩ xem Lục Đình Kiêu tới đây làm gì, nhưng đáng tiếc, đạo hạnh của Lục Đình Kiêu đạo hạnh quá cao thâm, người trần mắt thịt như cô không nhìn ra. Được, Lục Đình Kiêu gật đầu, biểu cảm không khác gì khi nghe đám lính quèn dưới trướng báo cáo. Ninh Tịch chỉ có thể ngoan ngoãn rót trà cho Lục Đình Kiêu, rồi rót sữa cho bánh bao nhỏ. Tay chân Lục Đình Kiêu vốn rất dài, ngồi ở trên ghế salon càng làm khiến phòng khách thêm nhỏ hẹp. Bánh bao nhỏ ngồi bên cạnh anh, hai cha con tướng mạo rất giống nhau, ngay cả biểu tình cũng y như đúc, đều là dân mặt đơ. Hai người cũng không lên tiếng nói chuyện, bầu không khí nặng nề đến đáng sợ. Ninh Tịch ngồi đối diện mà khóc không ra nước mắt. Hai người này tới đây để làm cái gì vậy? Lúc này, trong nồi truyền tới tiếng nước sôi, trong không khí nhất thời tràn ngập mùi cay mê người. Ninh Tịch vì phá vỡ sự im lặng này mà thuận miệng nói, thế, hai người đã ăn tối chưa? Tôi đang định ăn lẩu, có muốn ăn cùng không? Lục Đình Kiêu, được. Bánh bao nhỏ gật gật đầu. Ninh Tịch, cô chỉ khách sáo một tí thôi mà hai người kia đồng ý ngay tắp lự là thế nào? Một người là đại tổng tài, một người là tiểu thiếu gia, sơn hào hải vị nào mà chưa từng ăn qua, chạy tới nhà kẻ bình dân như cô ăn ké một nồi lẩu rẻ tiền. Ninh Tịch cảm thấy bó tay toàn tập, nhưng lời đã nói ra ngoài thì chỉ có thể nhắm mắt mời hai người bọn họ lên bàn ăn, sắp thêm hai bộ bát đũa. Tôi mua gia vị lẩu cay, hai người ăn được cay không? Ninh Tịch không yên tâm hỏi lại. Lục Đình Kiêu, được. Bánh bao nhỏ gật gật đầu. Được rồi. Ninh Tịch đem đồ ăn kèm đã chuẩn bị xong bưng tới. Lục Đình Kiêu không ăn được bao nhiêu, phần lớn thời gian là giúp hai người còn lại nhúng đồ ăn, trái lại bánh bao nhỏ với Ninh Tịch thật sự thích ăn cay, bị cay đến lẻ lưỡi cũng không chịu dừng. Cuối cùng, ngay cả Ninh Tịch cũng có chút lo lắng, trẻ con mà ăn cay như thế hình như không tốt lắm. Nếu vị tiểu thái tử này xảy ra chuyện gì ở chỗ cô thì sao cô có thể chịu trách nhiệm nổi đây? Không yếu ớt như thế, Lục Đình Kiêu lại không cho là đúng. Vì thế, Ninh Tịch cũng không tiện nói gì nữa. Buổi thử vai thế nào? Lục Đình Kiêu bỗng dưng chủ động mở miệng nói chuyện. Ninh Tịch ngẩn người một chút mới phản ứng được, nói, cũng coi như thuận lợi, cho nên hôm nay mới làm nồi lẩu coi như chúc mừng. Lục Đình Kiêu nâng lon bia lên, chúc mừng. Thật không ngờ lời chúc mừng đầu tiên nhận được lại là từ Lục Đình Kiêu. Chương 12. Ngủ lại qua đêm. Ngủ lại qua DMNINH. Tịch cầm lon bia nhẹ nhàng cùng với lon của Lục Đình Kiêu, lộ ra một nụ cười xuất phát từ nội tâm, cảm ơn. Trong nháy mắt đó, Lục Đình Kiêu không hề phát hiện bản thân đang ngẩn người. Ninh Tịch nói xong nhìn về phía Tiểu Bảo ngồi bên cạnh, lần này phải đặc biệt cảm ơn Tiểu Bảo nha. Nếu không nhờ con thì cô đã không cách nào tới kịp buổi thử vai rồi, đến nào cục cưng, mời con một ly. Tiểu Bảo nhìn sữa trong tay mình, rồi lại nhìn bia của ba với Ninh Tịch. Dường như có chút không muốn nhưng cuối cùng vẫn nâng cốc sữa của mình lên chạm một cái với Ninh Tịch, đem số sữa còn lại uống hết sạch. Ninh Tịch bị bộ dáng nghiêm túc của bé chọc cho cười chảy nước mắt. Hóa ra thằng nhóc này còn biết cái gì gọi là cảm tình càng thâm thì càng phải uống cạn. Giữa chừng, Lục Đình Kiêu có điện thoại nên đi ra ban công nghe máy. Ninh Tịch lập tức tiến tới bên Tiểu Bảo, đem bia của cô đưa cho cậu nhóc, hi hi, muốn thử chứ gì. Nhanh nhanh nhanh, thừa lúc ba con không có ở đây làm một hớp nhỏ, nhưng chỉ được uống một hớp thôi nhá. Ánh mắt Tiểu Bảo nghe thế liền sáng như sao, cúi đầu cẩn thận nhấp một hớp nhỏ. Mặc dù cái vị này uống không ngon lắm, cơ mà nhóc thấy rất vui nha. Chờ Lục Đình Kiêu nghe điện thoại xong trở lại thì Ninh Tịch đã ngồi ngay ngắn lại, làm như cái gì cũng chưa từng xảy ra. Tiểu Bảo còn chuyện nghiệp hơn, bình tĩnh thong thả uống sữa bò, một chút khác thường đều không có. Lục Đình Kiêu thoạt nhìn như không phát hiện ra cái gì, rất tự nhiên ngồi xuống, chẳng qua trong mắt có chút lạnh đi. Sức chiến đấu của ba người không tệ, cô mua rất nhiều đồ nhưng đều sạch bách cả. Ninh Tịch thấy trời cũng không còn sớm lắm, đang nghĩ xem có nên bảo hai cha con họ đi về hay không. Đột nhiên chân trời lóe lên một tia chớp, tiếng sấm nổ ùng ùng vang lên, gió bắt đầu rít gào ngoài cửa sổ. Nghe dự báo thời tiết, thấy bảo tối nay trời sẽ mưa to lắm, còn có bão. Ninh Tịch nhìn bên ngoài cửa sổ đang mưa như chút nước, bánh bao nhỏ nhìn Ninh Tịch, Lục Đình Kiêu cũng nhìn Ninh Tịch. Bị một lớn một nhỏ nhìn chằm chằm như thế, Ninh Tịch chỉ có thể mở miệng nói, đã trễ rồi, thời tiết lại xấu, nếu ngài đưa Tiểu Bảo trở về chỉ sợ có phần nguy hiểm, nếu không. Hai người ngủ tạm ở nhà tôi một đêm. Theo phép lịch sự tối thiểu thì cô cũng nên làm bộ một chút, cô cảm thấy Lục Đình Kiêu chắc chắn sẽ không đồng ý. Kết quả. Lục Đình Kiêu, được. Bánh bao nhỏ gật gật đầu. Ôi đệt, Lục Đình Kiêu này cũng quá dễ dãi đi.
Sao cô lại có ảo giác hai cha con bọn họ rất mong cô nói những lời này? Chắc điên rồi. Cuối cùng, Lục Đình Kiêu với Tiểu Bảo cứ như vậy ngủ lại một đêm. Căn hộ do công ty an bài này cũng không lớn, chỉ có một phòng ngủ với một phòng khách, thật sự là một vấn đề nan giải. Tôi ngủ phòng khách, ngài với Tiểu Bảo ngủ trong phòng tôi được chứ? Tôi đi đổi ga trải giường một chút. Không cần, tôi ngủ phòng khách, cô với Tiểu Bảo ngủ trong phòng ngủ. Ngữ khí thể hiện rõ ý không cho cô từ chối. Ninh Tịch cảm thấy thật tội lỗi, không những mời Lục đại tổng tài ăn lẩu giá rẻ thậm chí còn để anh ta ngủ phòng khách. Nếu như tối nay chỉ có Lục Đình Kiêu thì dù trời đổ mưa đá cô cũng nhất quyết không cho anh ta ở lại, nhất là dưới tình huống ban sáng, nhưng lúc này lại có thêm một bánh bao nhỏ. Thời tiết như thế này mà để anh ta ôm một đứa nhỏ đi về thì đúng là rất nguy hiểm, hơn nữa có thêm một đứa bé cũng không bị tính là cô nam quả nữ đúng không? Ninh Tịch chỉ có thể cam chịu số phận, để tôi tìm xem có quần áo cho hai người thay không. Lục tung một trận thế mà thật sự tìm được nha. Chương 13, nuôi trẻ con thật không dễ. Hồi trước đi làm thêm, ở xưởng có tặng một bộ đồ ngủ Pikachu dành cho trẻ em, cô tiện tay nhét bừa vào tủ, may mà Tiểu Bảo mặc vừa. Lục Đình Kiêu thì dễ xử lý hơn, em trai cô còn mấy bộ quần áo để lại chỗ cô. Sau khi nhận lại cha mẹ đẻ, Ninh Tịch cảm thấy rất có lỗi với cha mẹ nuôi của mình, cô không còn mặt mũi nào để gặp lại họ nữa. Thế nên rất ít khi liên lạc với bên đấy, chỉ thỉnh thoảng qua lại với em trai đường nặc của cô. Tìm được quần áo xong, Ninh Tịch lại vào phòng lấy cho Lục Đình Kiêu một bộ chăn gối mới. Ghế sofa ở phòng khách không lớn, chả đủ để đôi chân dài của Lục Đình Kiêu gác chân, cô đành phải chuyển một cái ghế dài tới để nối thêm ra. Tiểu Bảo lại khiến người khác rất yên tâm, thằng bé biết tự tắm, tự mặc quần áo đáng yêu vào, sau đó cũng tự giác nằm lên giường. Ninh Tịch tắm xong mặc một bộ đồ ngủ trông khá là bảo thủ, sau khi chắc chắn bản thân không có chỗ nào kỳ kỳ nữa mới đi ra ngoài. Vậy, ngài Lục, tôi đi ngủ trước đây, nếu có chuyện gì cần thì cứ gọi tôi nhé. Thấy Ninh Tịch tắm rửa xong, Lục Đình Kiêu có hơi thất thần nhưng ngay sau đó ánh mắt anh lập tức tối lại. Tóc cô được búi gọn gàng lại, mặc bộ đồ ngủ trông phổ biến nhất có thể, mặt không đánh phấn, làn da nõn nà còn đỏ ửng lên sau khi tắm. Có thể nhìn ra Ninh Tịch đang muốn cố tránh né, bộ dạng của cô thật sự không có vấn đề gì cả. Nhưng Lục Đình Kiêu khó có thể hình dung được tâm trạng của mình lúc này, vì anh phát hiện bộ phận nào đó phía dưới mình lại đang dần ngóc đầu lên. Sau khi Ninh Tịch vào phòng, bỗng thấy trên giường mình lại có thêm một vật nhỏ đáng yêu, cảm thấy rất kỳ diệu. Từ tối qua tới giờ, có rất nhiều chuyện xảy ra ngoài dự đoán của cô. Mau ngủ đi. Cô nằm xuống cạnh bánh bao nhỏ, tắt đèn trần đi, chỉ để lại chiếc đèn ngủ đầu giường. Bánh bao nhỏ chớp chớp mắt, chẳng thấy buồn ngủ chút nào. Ninh Tịch lại bắt đầu đau đầu rồi đây. Hình như lũ trẻ con trước khi ngủ đều phải kể chuyện để dỗ chúng thì phải. Ninh Tịch bất lực nhún vai, cô không biết kể chuyện, hay cô hát một bài cho con nghe nhé. Bánh bao nhỏ gật đầu, vẻ mặt mong chờ cực kỳ. Thế là Ninh Tịch vỗ vỗ nhẹ lên lưng bé, nhẹ cất tiếng hát, Tiết Thu nửa ấm nửa lan han tâm dựa trong lòng nguồn lăng lặng mà nhìn lưu quang bay von trong gió kia một. Lại một phiến hồng điệp khiên lòng ta một mảnh êm DMNUA tỉnh nửa say khắc ai lai nhường mắt cười ngàn VANDE ta như mây giữa tuyết phiêu đi ở đung băng thanh khẽ khàng hôn lên mặt nguồn ăng theo một lớp. Một lớp sóng triền miến lưu lại nhân gian bấy nhiêu tình AIDOI mặt với phù sinh ngàn biến cố. Ninh Tịch hát tới đây thì nghẹn lại, vì câu sau là cùng người hữu tình làm chuyện khoái hoạt. Đừng hỏi là kiếp hay là duyên. Bài hát Lưu Quang Phi Vũ, nhạc phim Thanh Xà Bạch Xà, 1993, do Vương Tổ Hiền đóng. Cái quái gì vậy, lời bài hát này hình như không hợp với trẻ nhỏ lắm thì phải. Hay đổi bài khác đi. Đoạn sau cô quên mất hát thế nào rồi, để cô đổi bài khác nhé. Bánh bao nhỏ ngoan ngoãn gật đầu đồng ý. Ninh Tịch vắt óc suy nghĩ đổi một bài khác có lời lẽ an toàn hơn. Trong đầm có một chú ếch con, lúc nó nhảy múa trông như có hoàng tử nhập vào người, ánh mắt cun ngầu không có con ếch nào có thể sánh bằng. Rồi sẽ có một ngày nó sẽ được công chúa đánh thức, tin rằng kỳ tích luôn ở bên chúng ta, tự tin trưởng thành có bạn kề bên la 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 la. Hát đủ 3 lần bài chú ếch nhỏ nhảy múa, bên cạnh rốt cuộc cũng truyền tới hít thở đều đặn. Nuôi trẻ thật đúng là không dễ dàng gì. Bỗng cô thấy thật nể phục ông bố đơn thân Lục Đình Kiêu. Cũng không biết rốt cuộc mẹ của bánh bao nhỏ là ai, tại sao đã sinh ra bánh bao nhỏ rồi mà vẫn không ở bên Lục Đình Kiêu. Vì thân phận thấp kém nên Lục gia không chấp nhận sao? Hay còn khúc mắc gì đó với Lục Đình Kiêu mà không thể để người khác biết? Cứ miên man suy nghĩ như vậy, Ninh Tịch cũng dần dần chìm vào giấc mộng. Ngủ tới nửa đêm, Ninh Tịch bị một tiếng vang trầm thấp từ phòng khách truyền tới làm tỉnh giấc. Chương 14, dễ bùng cháy lắm đó. Bánh bao nhỏ ngủ rất say, cô rón rén xuống giường ra ngoài xem có chuyện gì. Đẩy cửa phòng ngủ ra,
chỉ thấy Lục Đình Kiêu đang rót nước, một tay ôm bụng, sắc mặt tái nhợt. Ninh Tịch vội đi tới, "Ngài Lục, ngài không sao chứ?" "Không sao." Mờ, có phải ngài bị đau dạ dày không?" Lục Đình Kiêu không nói gì. Ninh Tịch biết mình đoán đúng rồi. Mẹ, hóa ra Lục Đình Kiêu không ăn được cay, không ăn được còn cố mà nuốt. "Đợi đấy, tôi đi lấy thuốc đau dạ dày cho ngài." May mà những thuốc hay dùng cô đều có cả. Ninh Tịch vội vã mang thuốc tới, phải uống cả 2 viên. "Cảm ơn." Lục Đình Kiêu lấy thuốc khỏi tay cô, bàn tay mát lạnh nhẹ lướt qua, cảm giác ấy như chạm vào tim, khiến người ta bỗng thấy thật yếu đuối. Trong đêm tối mịt mù mưa to gió lớn, lại có người đẹp thế kia đứng trước mặt, súng dễ cướp cò lắm đó nha. Ninh Tịch lẩm nhẩm mấy vòng số pi mới bình tĩnh lại được. Thấy Lục Đình Kiêu uống thuốc xong, cô cũng không đi luôn, mà ở lại cạnh anh thêm một lúc. "Đỡ hơn chút nào chưa? Có cần tới bệnh viện không?" "Xin lỗi, tôi không biết ngài không ăn được cay." Lúc đầu cô lo cho bánh bao nhỏ cơ, cuối cùng bánh bao nhỏ thì chẳng sao cả, mà Lục Đình Kiêu lại xảy ra chuyện, đúng là lạ đời. Không liên quan đến cô, chỉ là bệnh cũ thôi. Hai người im lặng một hồi, Lục Đình Kiêu bỗng mở miệng, "Tối nay tới quấy rầy là vì Tiểu Bảo muốn gặp cô." Ninh Tịch nghe vậy rất bất ngờ, "Tiểu Bảo muốn gặp tôi?" Lúc Tiểu Bảo bị hoảng sợ trong kho hàng, là cô đã cứu nó, giờ nó rất ỷ lại vào cô. Lục Đình Kiêu giải thích. Ninh Tịch phát hiện, chỉ cần có Tiểu Bảo ở bên hay khi nhắc tới chuyện gì liên quan tới Tiểu Bảo, sự lạnh lẽo khiếp người toát ra từ Lục Đình Kiêu sẽ nhẹ nhàng giảm bớt, không đáng sợ như ban sáng nữa. Hóa ra là vậy. Ninh Tịch gật đầu. Có lẽ vì ban đêm dễ khiến con người ta buông bỏ phòng bị cùng đắn đo, Ninh Tịch liền hỏi một câu mà cô vẫn luôn để tâm trong lòng, "Vậy, mạo muội hỏi một câu, Tiểu Bảo không biết nói sao?" Tới giờ, cô vẫn chưa thấy Tiểu Bảo ho he một chữ nào, bé con chỉ biết có gật với lắc đầu thôi. "Không phải không biết nói, là không muốn nói." Lục Đình Kiêu đáp. "Vậy là vấn đề về tâm lý rồi." Ninh Tịch nhíu mày. Tiểu Bảo có chút dấu hiệu của tự kỷ. Lục Đình Kiêu cũng không che giấu. Vậy, cũng không khác với cô đoán là mấy. Còn về chuyện tại sao Tiểu Bảo lại bị tự kỷ, bí mật nhà người ta, tất nhiên cô không dám hỏi han kỹ càng làm gì. "Cô Ninh." Lục Đình Kiêu bỗng nhìn cô chăm chú, ánh mắt rõ ràng là rất lạnh lẽo nhưng lại khiến cô cảm thấy nó như đang thiêu đốt cô đến mất hết cả cảm giác. "Dạ." Ninh Tịch ngẩn ra. "Có phải chúng ta từng gặp nhau ở đâu đó rồi không?" Lục Đình Kiêu hỏi. Nếu câu này là do người khác hỏi, Ninh Tịch nhất định sẽ cho rằng đối phương đang muốn tiếp cận cô. Lại còn là kiểu tán tỉnh lỗi thời nữa chứ, nhưng người nói câu này lại là Lục Đình Kiêu, sự nghi hoặc trong mắt anh ta là thật. "Chắc không có đâu, người như ngài Lục đây, nếu tôi từng gặp, tuyệt đối không thể không có ấn tượng gì. Mà, có chuyện gì sao?" Ngữ khí của Ninh Tịch có vẻ chắc chắn, với thân phận của cô, kể cả khi cô vẫn còn là đại tiểu thư của Ninh gia đi chăng nữa, cũng không thể gặp người ở tầng lớp như Lục Đình Kiêu được. "Không có gì." Lục Đình Kiêu rời ánh mắt, nhìn ra bầu trời đêm phản chiếu trên cửa sổ, có chút tịch mịch. Nếu cứ tiếp tục như vậy, bầu không khí nhất định sẽ rất kỳ. "Ngài Lục, nếu ngài không sao nữa, vậy tôi ngủ trước nhé." Ninh Tịch cẩn thận nói. Lục Đình Kiêu nhìn rõ ý đồ của cô, nhấc tay lên, "Không vội, cứ ngồi đi." "Không vội gì chứ, cô rất vội là đằng khác đây này." Chương 15, muốn ngủ với tôi nhưng không muốn gả cho tôi. Ninh Tịch mặt như đưa đám nhưng vẫn ngoan ngoãn ngồi xuống, dáng ngồi như học sinh tiểu học. Lục Đình Kiêu chống đầu, "Cô sợ tôi lắm à?" Sự lạnh nhạt của Lục Đình Kiêu trong đêm so với ban ngày trông càng tà ác hơn, nguy hiểm hơn. Ninh Tịch lắc đầu như chống bỏi, sau đó lại gật đầu lia lịa, "Cả cái đế đô này chắc chẳng có ai là không sợ ngài đâu." Ngón tay thon dài của Lục Đình Kiêu lướt trên ly nước, anh khẽ nói, "Chỉ vì những người khác đều sợ tôi nên cô cũng sợ." "Vậy, những người phụ nữ khác đều muốn lấy tôi, sao cô không muốn?" Câu hỏi này khiến Ninh Tịch sợ đến nỗi suýt nữa thì ngã khỏi ghế. Ban sáng cô còn tưởng mình đã tránh được một kiếp, cô đúng là ngây thơ quá mà. Vấn đề này cô phải trả lời thế nào đây? Ninh Tịch run rẩy giơ tay lên, "Trước khi trả lời vấn đề này, tôi có thể hỏi một câu không?" Lục Đình Kiêu gật đầu, "Được." "Tại sao lại là tôi? Chẳng lẽ là vì Tiểu Bảo rất ỷ lại vào tôi à?" "Tôi nghĩ đây chỉ là tạm thời, đợi tâm trạng thằng bé ổn định lại rồi sẽ ổn cả thôi, mà kể cả bé cứ luôn như vậy, ngài cũng không cần phải tự uất ức chính mình vậy đâu." Ninh Tịch khuyên nhủ tận tình, như đang khuyên một thiếu nữ sa ngã. Nhà Đình Kiêu buông cốc nước trong tay xuống, ngẩng lên nhìn thẳng vào cô, "Cô Ninh, tôi tưởng ngay từ đầu tôi đã nói rất rõ rồi, nếu cô vẫn không hiểu, tôi không ngại nói lại lần nữa đâu. Vì cô đã cứu Tiểu Bảo, nên tôi quyết định lấy thân đền đáp. Chính là vì cái lý do này điên rồ quá nên tôi mới không thể chấp nhận được đấy." Ninh Tịch gào thét ở trong lòng.
Ninh Tịch cảm thấy không thể nói rõ vấn đề này với đối phương được, liền tỏ ra ân hận nói, ngài Lục, tôi rất cảm ơn ý tốt của ngài, kỳ thật tôi là một người theo chủ nghĩa không kết hôn, thế nên. Lục Đình Kiêu nhíu mày, thế nên, cô chỉ muốn ngủ với tôi, chứ không muốn gả cho tôi. Chính là vậy đấy. À lộn, không phải, không phải, không phải, không phải là tôi có ý đó. Ninh Tịch muốn quỳ xuống chân Lục Đình Kiêu luôn rồi, nói năng đừng có đáng sợ như thế được không hả? Tiếc thật, tôi chỉ có thể chấp nhận quan hệ xác thịt trên tiền đề hôn nhân thôi, ai mà tin được chứ. Ninh Tịch nghe vậy nhịn không được lại lầm bầm, chẳng phải anh cũng chưa kết hôn mà đã có con rồi đấy sao? Lục Đình Kiêu nhìn ra ngoài cửa sổ, trông có vẻ thất thần, Tiểu Bảo là chuyện ngoài ý muốn, tôi cũng không biết mẹ thằng bé là ai nữa. Sao nghe câu này cứ khốn khốn thế nào ấy nhỉ? Cô bận tâm vì tôi có một đứa con sao? Lục Đình Kiêu đột nhiên hỏi. Sao có thể như thế được? Như Lục Đình Kiêu nói, tất cả phụ nữ trong thành phố này nghĩ mòn óc cũng muốn làm mẹ kế của Tiểu Bảo ấy chứ, làm gì đến lượt cô bận tâm cơ chứ? Vậy thì tại sao? Có vẻ như tối nay mà Lục Đình Kiêu không làm rõ vấn đề này thì sẽ không tha cho cô. Ninh Tịch bất lực đỡ chán, cô hít sâu một hơi, nói, ngài Lục, hôn nhân không phải là trò đùa. Dù cho là để báo đáp hay nguyên nhân khác cũng vậy, chúng ta chỉ vừa mới quen nhau, ngài có hiểu gì về con người tôi không? Có biết quá khứ của tôi thế nào không? Người tôi muốn lấy là cô của hiện tại, quá khứ của cô không liên quan tới tôi. Không hổ là câu trả lời của Lục Đình Kiêu, bá đạo ghê. Sắc mặt Ninh Tịch dần trầm xuống, nhưng đối với tôi mà nói, quá khứ của tôi cũng là một phần của tôi không thể vứt bỏ quá khứ rồi lấy ngài được. Ngài Lục, có câu đạo bất đồng bất tương vi mưu sao, tôi thật sự khuyên anh nên dẹp cách nghĩ hoang đường đó đi. Không cùng chí hướng, quan niệm thì không thể hợp tác, bàn luận được. Sau đó cả hai người đều rơi vào trầm mặc. Khi Ninh Tịch cảm thấy đối phương vì bị từ chối mà thẹn quá hóa giận sắp nổi trận lôi đình với cô, Lục Đình Kiêu lại bình tĩnh nói, tôi biết rồi. Thần kinh căng như dây đàn của Ninh Tịch cuối cùng cũng có thể được thả lỏng, vậy tôi ngủ đây, chúc ngủ ngon. Ngủ ngon. Người đàn ông nhìn theo bóng lưng đơn bạc kia, ánh mắt vẫn nóng bỏng như dòng nham thạch dưới lòng biển. Chương 16, quả nhiên là con trai anh. Sáng hôm sau, Ninh Tịch bị giọng nói trầm thấp của người đàn ông trong phòng khách đánh thức. Nghe thấy tiếng bước chân phía sau, Lục Đình Kiêu bỏ điện thoại xuống, dịu dàng nói, làm cô tỉnh à. Ninh Tịch nhìn người đàn ông trước mắt, con ngươi trợn ngược lên như cái chuông đồng. Lục Đình Kiêu vẫn chưa mặc áo vào, vừa đẩy cửa vào đã thấy toàn thịt là thịt, lực đả kích quá lớn. Cô đưa tay sờ sờ mũi, còn may, không bị nhỏ giọt nào. Lục Đình Kiêu như thể không thấy vẻ mặt bất thường của cô, anh thản nhiên lấy áo sơ mi trên ghế sofa lên mặc vào. Vừa cài cúc vừa nói, công ty có chuyện gấp, tôi phải đi rồi, phiền cô gọi Tiểu Bảo dậy giúp tôi. À, được. Ninh Tịch gật đầu, cô vội chạy đi gọi Tiểu Bảo. Kết quả chẳng cần cô phải gọi, vừa ngoảnh lại cô đã thấy một chú Pikachu đáng yêu không tả nổi đang đứng trước cửa phòng ngủ, cậu bé nhìn chằm chằm ba Lục của mình không chớp mắt, trông có vẻ không vui. Tiểu Bảo, thay quần áo đi. Lục Đình Kiêu mặc áo khoác vào, sau đó ra lệnh cho con trai. Rầm một tiếng, cửa phòng ngủ đóng lại. Lục Đình Kiêu, Ninh Tịch. Lạnh lùng ghê ngã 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 Lục Đình Kiêu đi tới vặn cửa, nhưng cửa đã bị khóa ở trong, anh liền nhìn Ninh Tịch, có chìa khóa không? Ninh Tịch lúng túng lắc đầu, thật ra thì có, nhưng chìa khóa cũng ở trong phòng mất rồi. Lục Đình Kiêu nhéo nhéo mi tâm, giọng điệu lạnh lùng, Lục Kinh Vũ, ba cho con 3 phút, nếu con còn không chịu ra thì sau này đừng nghĩ tới chuyện tới đây nữa. 3 phút trôi qua, bên trong vẫn yên tĩnh không một tiếng động. Lục Kinh Vũ, đi ra. Nếu để ba phải vào lôi con ra, ba sẽ không nói chuyện tử tế với con nữa đâu. Vẫn không có động tĩnh gì ngã có chiếc bánh bao nhỏ nào đó không hề nể mặt bánh bao lớn nhà mình nữa rồi ngã. Ninh Tịch đứng bên cạnh muốn cười lại không dám cười. Lát nữa tôi mới phải đi làm, nếu không cứ để Tiểu Bảo chơi ở đây thêm một lúc nữa cũng không sao đâu. Sắc mặt Lục Đình Kiêu rất khó coi, anh lấy điện thoại ra chuẩn bị gọi điện. Ninh Tịch lén liếc qua, phát hiện ra anh đang gọi cho bác sĩ tâm lý, cô nhất thời chết lặng, chuyện nhỏ thế này mà cũng phải gọi điện thoại cho bác sĩ tâm lý sao, có phải làm hơi lớn chuyện rồi không? Ninh Tịch ho hẹ một tiếng, đề nghị, hay để tôi thử xem. Lục Đình Kiêu chần chừ một hồi rồi gật đầu. Ninh Tịch đứng dán vào cửa, cô cố gắng dịu dàng nói, Tiểu Bảo, lát nữa cô còn phải đi làm, không thể chăm sóc con được, hay con về nhà với ba trước, được không? Bên trong vẫn không có phản ứng gì. Thế này đi, chúng ta trao đổi số điện thoại với nhau để lúc nào cũng có thể liên lạc được đi. Còn có thể video call nữa. Bên trong truyền ra tiếng bước chân chù chừ. Cô sắp bị muộn mất rồi, muộn là sếp sẽ mắng cô mất, sếp cô dữ lắm, cô thật đáng thương quá mà hu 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 hu. Cạch một tiếng, cửa mở ra.
Đôi mắt đã hiện lên vẻ sẵn sàng chiến đấu lâu dài của Lục Đình Kiêu thoáng lướt qua một tia kinh ngạc, sau đó anh lại nhìn cô gái bên cạnh với ánh mắt phức tạp. Không ngờ cô nói có 3 câu liền có thể dỗ Tiểu Bảo ngoan ngoãn ra ngoài. Nếu biết có lần Tiểu Bảo cũng tự nhốt mình trên sân thượng như vậy, cả nhà bọn họ và người giúp việc, bác sĩ tâm lý, thậm chí cuối cùng phải mời cả chuyên gia đàm phán tới nói gãy lưỡi cả buổi trưa cũng không tác dụng gì. Cuối cùng đành phải phá cửa, sau đó cả tháng trời bạn nhỏ kia không thèm để ý tới họ nữa, thì cô sẽ nghĩ gì nhỉ? Tất nhiên Ninh Tịch không biết những chuyện này, cô chỉ cảm thấy đứa trẻ này thật sự rất ngoan. Bánh bao nhỏ không nỡ để cô bị ăn mắng, cô bế cậu nhóc lên khen, Tiểu Bảo ngoan thật đấy, cảm ơn cục cưng nhé. Bánh bao nhỏ được khen nên tâm tình cũng tốt hơn một chút, cậu nhóc lẳng lặng đưa cho cô một mảnh giấy, trên giấy có viết một dãy số. Ninh Tịch cầm mảnh giấy, ý, đây là sống điện thoại của con à. Được rồi, để cô lưu lại, khi nào cô hết bận nhất định sẽ gọi cho con nhé. Lục Đình Kiêu thấy kỳ lạ, Tiểu Bảo không có điện thoại thì lấy đâu ra số. Mượn ưu thế cao lớn của mình, anh liếc nhìn một cái thì phát hiện là số điện thoại của anh. Được lắm, quả nhiên là con trai ruột. Chương 17, dục cưới. Sequoia công ty giải trí Tinh Huy. Trong phòng làm việc, Thường Lị thở hổn hển, Ninh Tịch được phân vai nữ thứ. Nữ thứ. Ninh Tuyết Lạc nghe vậy thì chân mày nhăn lại, không phải lúc đó cô ta đang đóng vai quần chúng sao ở phim trường nào đó sao? Làm sao lại có thời gian đi thử vai nữ thứ? Tôi cũng thấy lạ đâu, hỏi ra mới biết, hôm qua lúc thử vai nữ chính, giám khảo vừa mới kết thúc chuẩn bị đi thì đột nhiên thấy Ninh Tịch. Họ cảm thấy cô ta vô cùng thích hợp vai nữ thứ nên chọn cô ta luôn. Khó trách cô lại đề phòng cô ta như vậy, Ninh Tịch này đúng là quá gian xảo, buổi thử vai cũng kết thúc rồi mà còn lắc lư trước mặt giám khảo, cũng không biết là cô ta muốn dụ dỗ ai. Còn có mấy lời Thường Lị không dám nói, nhan sắc của Ninh Tịch quả thật là vũ khí sát thương hạng nặng, những giám khảo kia liếc mắt liền nhìn chúng cô ta cũng không lạ. Nhớ lúc cô ký hợp đồng với Ninh Tịch vốn cũng có lòng chú trọng bồi dưỡng, ai biết được giữa đường lại nhảy ra một Ninh Tuyết Lạc. Một người mới không quyền không thế với một nghệ sĩ đang ăn khách có gia thế lớn, có là người ngu cũng biết nên chọn như nào. Cái giới giải trí này không phải cứ đẹp là được. Sắc mặt Ninh Tuyết Lạc u ám, mặc dù không phải nữ chính, nhưng bộ phim này là bộ phim được đầu tư quy mô lớn. Lời này cho thấy rõ cô ta không hy vọng Ninh Tịch nhận được vai này. Thường Lị có chút khó xử, lần này sợ rằng có chút phiền toái, dù sao công ty cũng đầu tư vào dự án này không ít tiền. Ông chủ rất cao hứng khi biết được nữ chính và nữ thứ đều là nghệ sĩ của công ty. Nếu trong công ty có người thay thế được Ninh Tịch thì tốt, đáng tiếc lần thử vai trước đã trượt hết cho nên thật sự không có lý do nào để đổi vai của Ninh Tịch. Ninh Tuyết Lạc không biết nghĩ đến cái gì đột nhiên bình tĩnh lại, cô ta vuốt vuốt cái móng tay tinh xảo của mình rồi bật cười một tiếng, được rồi, nếu cô ta muốn diễn hồ ly tinh thì để cô ta diễn. Hừ, yêu nữ hại nước, quả thật rất hợp với cô ta. Ninh Tịch nhận được điện thoại của Thường Lị, cô ta thông báo cô đã được nhận vào vai nữ thứ của phim Thiên Hạ, yêu cầu cô phải chuẩn bị thật tốt. Nội dung của Thiên Hạ là nữ chính thông minh gan dạ, hiểu sâu biết rộng trợ giúp nam chính lên ngôi vua. Còn nữ thứ là yêu nữ hại nước hại dân, âm hiểm xảo trá bị người phỉ nhổ, đến cuối cùng thì bị nữ chính ép nhảy vực, thật hả hê lòng người. Loại nhân vật như vậy thảo nào Ninh Tuyết Lạc lại hào phóng không ra tay phá hoại. Mặc dù nhận được vai nữ thứ trong Thiên Hạ nhưng công việc trên tay vẫn phải làm xong, nhân vật cô phải diễn hôm này là một tiểu tam. Còn dư lại 5 phút diễn cuối cùng, đại khái là đứng dưới ánh mặt trời để người ta hung hăng đánh 5 phút. Trên thực tế để có 5 phút cảnh quay thì lại phải tốn đến hơn 2 tiếng ngoài đời. Bởi vì diễn viên quần chúng không có kinh nghiệm, động tác với biểu cảm không thống nhất cho nên cô đành phải bị đánh lặp đi lặp lại. Về đến nhà, Ninh Tịch tiện tay mở tivi, kiệt sức mà nằm vật ra trên ghế sofa. Nằm một hồi, cô cứ có cảm giác dường như dã quên chuyện di lắc này trong tivi đang chiếu thời sự, trên màn hình bỗng xuất hiện một bóng người quen thuộc. Khuôn mặt đẹp trai và một thân khí chất cao ngạo như cách 8.000 thước so với mực nước biển. Đây không phải ba của bánh bao nhỏ thì là ai? Lục Đình Kiêu dường như đang ở một buổi lễ ký kết hợp đồng, đang bắt tay với mấy người nước ngoài. Người dẫn chương trình kích động nói về chuyện tập đoàn Lục Thị hợp tác với nhãn hiệu Doctor của Italia tiến quân vào thị trường châu Âu, lần này có thể coi là một lần trở mình lớn của Lục Thị. Xem một lúc Ninh Tịch mới nhớ ra, cô quên gọi điện cho Tiểu Bảo rồi. Khu căn hộ cao cấp Platinum Palace Rindy, Bạch Kim Đế Cung. Cha mẹ của Lục Đình Kiêu từ nước ngoài trở về, một nhà 5 người cùng ăn cơm. Lục Thị đàm phán được hợp đồng lớn khiến Lục lão gia vô cùng vui vẻ, rất tán thưởng Lục Đình Kiêu, ngay cả Lục Cảnh Lễ ngồi một bên cũng được khen một trận. Chẳng qua đó là tiền đề cho trọng điểm phía sau. Công việc quan trọng nhưng cháu trai bảo bối của ông còn quan trọng hơn. Lục lão gia, Đình Kiêu, công việc rất quan trọng nhưng cũng không thể bỏ mặc Tiểu Bảo được, khoảng thời gian này ký hợp đồng xong rồi thì nhớ tìm chút thời gian ở bên Tiểu Bảo.
Lục lão phu nhân, nếu con không có thời gian thì tìm người giúp con chăm sóc nó. Tiểu Bảo cũng lớn rồi, con cũng nên suy tính chuyện của con đi. Lục lão gia, mẹ con nói có lý. Lục Cảnh Lễ âm thầm nháy mắt với anh trai, nhìn nè, ba mẹ lại bắt đầu hát song ca. Lục Đình Kiêu vùi đầu ăn cơm, không nói một lời. Lục Tiểu Bảo ôm di động, không nhúc nhích. Chương 18, con dâu trong tầm mắt. Lục lão phu nhân thấy hai cái cọc gỗ một lớn một nhỏ, thật là đến tâm cũng đau. Đình Kiêu, con có nghe mẹ nói chuyện không vậy? Con Tiểu Bảo sao vậy? Một miếng cơm cũng không ăn, cứ ôm di động như bảo bối. Lục Cảnh Lễ nhai sườn chua ngọt, nhồm nhoàm nói, Tiểu Bảo đang đợi điện thoại của cô xinh đẹp đâu. Lục lão phu nhân không hiểu, cô xinh đẹp. Lục Cảnh Lễ xua xua tay, ây, ba mẹ, hai người đừng quan tâm vớ vẩn nữa, anh con có người mình thích rồi. Lục lão phu nhân không tin, con nói thật chứ, đừng có lừa ba mẹ. Lúc này, Lục lão ra vẻ mặt nghiêm trọng đặt đũa xuống, dò xét nhìn về phía Lục Cảnh Lễ. Con lừa hai người làm cái gì, chuyện này thật đấy, không tin thì hai người đi mà hỏi anh hai. Lục Cảnh Lễ nhìn về phía anh trai, Đình Kiêu, Cảnh Lễ nói thật chứ? Lục lão ra trầm giọng hỏi, Đình Kiêu, con nói chuyện đi xem nào. Lục lão phu nhân thúc giục, Lục Đình Kiêu, vâng. Lục lão phu nhân nóng ruột muốn chết rồi, kết quả chờ nửa ngày chỉ nghe được một tiếng vâng, nhất thời tức lộn ruột, thằng nhóc chết tiệt này, con không thể nói thêm một chữ à? Sao nói chuyện với con lại mệt như thế chứ hả? Lục Đình Kiêu, đúng thế. Lục lão gia, lão phu nhân. Lục lão phu nhân vẫn không yên tâm, vẻ mặt chần chừ hỏi, Đình Kiêu à, người con thích là nam hay nữ? Lục Đình Kiêu đen mặt, cơ hồ là nghiến răng nói, là nữ. Lục Cảnh Lễ cười đến sắp ngã khỏi ghế, đương nhiên là nữ rồi, hơn nữa còn là một cô gái cực kỳ xinh đẹp đó nha, Tiểu Bảo cũng rất thích cô ấy, nó đang chờ điện thoại của cô ấy đấy. Lục lão phu nhân nghe thấy thế thì mừng rơi nước mắt, tổ tiên phù hộ, tổ tiên phù hộ. Đình Kiêu, đối phương là tiểu thư nhà ai, năm nay bao nhiêu tuổi, người ở đâu, làm gì, nhà có những ai, sao con không nói cho ba mẹ một tiếng? Lục Cảnh Lễ vội vàng ngắt lời, mẹ bình tĩnh một chút. Chuyện còn chưa ra đâu với đâu, bọn con không nói chính vì sợ mẹ nhúng tay vào rồi mọi chuyện lại hỏng bét. Nhỡ đâu ba mẹ phát hiện ra thân phận của Ninh Tịch, biết thanh danh Ninh Tịch không tốt lại còn là người của giới giải trí thì đừng mong có tiến triển gì tốt đẹp. Lúc này Lục lão gia cũng lên tiếng, Đình Kiêu có người thích là tốt rồi, bà đừng có quan tâm vớ vẩn. Cái gì mà quan tâm vớ vẩn, chẳng lẽ ông không lo chắc? Là ai ban ngày thì thở dài, đến nửa đêm lại ra ban công hút thuốc hả? Lục lão phu nhân không chút lưu tình bóc phốt chồng. Nhưng mà lời nói của Lục lão gia cũng khiến bà an tâm rất nhiều, ánh mắt Đình Kiêu cao như thế, cô gái nó thích chắc chắn sẽ không kém, khó có được nhất là Tiểu Bảo cũng thích. Vừa dứt lời, di động trong lòng Tiểu Bảo đột nhiên vang lên. Rất ít người biết được số máy cá nhân của Lục Đình Kiêu. Lục Cảnh Lễ tiến tới nhìn một cái, quả nhiên trên màn hình là số của Ninh Tịch. Có phải cô gái kia gọi tới không? Lão phu nhân kích động hỏi, làm như lập tức gặp được con dâu không bằng. Lục Cảnh Lễ gật đầu liên tục, sau đó giúp Tiểu Bảo nhận cuộc gọi. Tiểu Bảo sử dụng di động không thành thạo lắm, trước đây Lục Đình Kiêu có mua di động cho nhưng Tiểu Bảo không thích, không biết đã ném đi đằng nào rồi. Nhất thời, sự chú ý của cả bàn cơm đều đặt trên chiếc di động trong tay Tiểu Bảo. Lục Cảnh Lễ ra mặt dày nhất, trực tiếp tiến sát lên quang minh chính đại nghe lén. Chương 19, hai ông bà sợ ngây người. Ninh Tịch xoắn xuýt nửa ngày xem có nên gọi hay không, cuối cùng vẫn bấm gọi. Bởi vì chuyện 5 năm trước nên cô cũng không quá thích trẻ con, thậm chí có chút bài xích, không muốn đến gần. Tiếp xúc với trẻ con sẽ khiến cô nhớ lại một số chuyện không vui, nhớ đến đứa bé đã mất của mình. Đứa nhỏ kia từng là điều cô trông chờ nhất thế gian này nhưng chính nó cũng đại diện cho quá khứ bẩn thỉu của cô. Không biết tại sao nhưng cô lại không hề thấy khó chịu với bánh bao nhỏ, trái lại còn khiến cô yêu thích, thậm chí không nhịn được muốn tới gần. Thật kỳ quái. Alo, alo, đầu bên kia đã nối máy nhưng lại không có tiếng gì. Ninh Tịch biết chắc chắn là Tiểu Bảo nhận máy nên cười khẽ một tiếng, là Tiểu Bảo đúng không? Thật xin lỗi, bây giờ cô mới nhớ gọi điện cho con. Tiểu Bảo không biết nói chuyện, không có cách nào trả lời cô, Ninh Tịch không thể làm gì khác hơn là lầm bà lầm bầm một mình. Bảo bối, con ăn tối chưa? Con gầy quá, nhất định phải ăn nhiều một chút nhớ chưa? Trẻ con không được kén ăn, như thế mới mau lớn, mập mạp một tí mới đáng yêu nạ. Mặc dù bây giờ con cũng quá đáng yêu rồi. À đúng rồi, vừa nãy cô thấy ba con trên tivi, ba con vừa đàm phán xong một vụ làm ăn lớn, thật lợi hại, giúp cô gửi lời chúc mừng tới ba con nha. 10 phút sau, Tiểu Bảo để di động xuống, lấy ra quyển vở viết từ lâu rồi không dùng. Cầm bút viết xoẹt xoẹt một mạch, congratulations, chúc mừng. Tiểu Bảo mặc dù không biết nói chuyện,
Nhưng bất kể là tiếng Trung hay tiếng Anh đều rất thành thạo, chỉ có điều bé thấy viết chữ Hán rất phiền nên đa phần đều viết tiếng Anh. Nhưng mà đã rất lâu rồi Tiểu Bảo không viết, bởi vì bé không muốn biểu đạt bất cứ cái gì. Hai ông bà nhà họ Lục thấy thế thì cực kỳ kinh ngạc. Lục Cảnh Lễ bởi vì từng được chứng kiến qua nên cũng coi như bình tĩnh. Lục Đình Kiêu loáng thoáng nghe được Ninh Tịch nói trong điện thoại, lại nhìn chữ trên vở, khuôn mặt băng sơn lộ ra một nụ cười mỉm hiếm có, xoa đầu con trai nói, cảm ơn. Tiểu Bảo viết xong thì không nói hai lời bắt đầu cầm đũa, dùng một thái độ cực kỳ nghiêm túc ăn cơm. Thậm chí còn ăn cả cà rốt mà nhóc ghét nhất. Lúc này hai ông bà lại dại ra tiếp. Lúc nãy hình như thằng con cả vừa mới cười, cháu nội ngoan của ông bà chủ động viết chữ, chủ động ăn cơm, còn ăn cả cà rốt. Lục lão phu nhân rốt cuộc cũng lấy lại tinh thần, vội vàng hỏi, Cảnh Lễ, rốt cuộc cô gái kia nói gì với Tiểu Bảo? Lục lão gia cũng hóng hớt. Lục Cảnh Lễ được ba mẹ vây quanh thì chậm rãi nói, cũng không nói gì, chỉ bảo Tiểu Bảo ăn nhiều chút đừng kén ăn, với nhờ Tiểu Bảo chuyển lời chúc mừng cho anh hai. Lục lão phu nhân tỏ vẻ không thể tưởng tượng được, chỉ có thế. Lục Cảnh Lễ nhún vai, còn muốn thế nào? Sắc mặt Lục lão gia vui vẻ dị thường, yên tâm nói, cô gái này chỉ dùng một cú điện thoại mà hiệu quả còn lớn hơn bác sĩ tâm lý điều trị 1 năm. Còn không phải à? Lục lão phu nhân vừa mừng vừa sợ, cô gái này không tệ, Đình Kiêu nhất định phải lấy về đấy. Lục Đình Kiêu, vâng. Lục lão phu nhân ghét bỏ nhìn con trai lớn một cái, quay sang nói với con trai thứ, thằng út, anh con là một cái cọc gỗ, không biết theo đuổi con gái, con nhất định phải giúp anh con biết không? Bây giờ thì biết con hữu dụng hả? Lục Cảnh Lễ đắc ý nói, yên tâm đi, con nhất định dùng tuyệt học cả đời giúp anh hai. Nhưng mà chúng ta phải lập thỏa thuận, hai người không được phép nhúng tay, phải biết rằng trưởng bối nhúng tay vào giai đoạn này là dễ hư hết lắm. Hai người liên tục đáp ứng, biết, ba mẹ nhất định không nhúng tay. Chương 20, bạn trai cũ trải rộng giới giải trí. Sau khi ăn xong, hai ông bà vừa đi thì Lục Cảnh Lễ lập tức vẫy đuôi tới tìm anh trai tranh công. Anh, vừa nãy em làm tốt không? Mau khen thưởng em đi. Cái đuôi vẫy được một nửa liền vèo một cái, có vật nhỏ nhỏ gì đó bay từ bàn tay anh trai anh ném tới. Lục Cảnh Lễ vung tay bắt được. Cái gì vậy? Nhìn kỹ thì hai mắt liền phát sáng. Là một cái chìa khóa xe. Đây chính là cái xe anh mơ ước từ lâu lắm rồi, là bản kỷ niệm 100 năm của hãng xe thể thao Bugatti, cả thế giới chỉ có một chiếc. Ngao, bảo bối nhỏ đáng yêu của em. Lục Cảnh Lễ cầm chìa khóa xe hôn điên cuồng, anh, em yêu anh. Lúc trước có năn nỉ kiểu gì anh hai cũng không cho, không ngờ lần tùy tiện tay nói giúp mấy câu trước mặt ba mẹ thì anh hai đã ném thẳng CMN vào mặt cho rồi. Xem ra địa vị của Ninh Tịch trong lòng anh hai còn cao hơn những gì anh tưởng tượng nha. Lục Cảnh Lễ càng nghĩ càng lo, chuyện đó, anh xác định là Ninh Tịch sao? Không phải vui đùa một chút mà là kết hôn thật sao? Kết hôn. Giọng Lục Đình Kiêu biểu thị tuyệt đối không có lựa chọn thứ hai. Lục Cảnh Lễ nghe vậy thì thở dài, lấy cái nhìn từ vị trí người từng trải chân thành nói, vậy em phải nhắc anh chuẩn bị sẵn tinh thần. Theo đuổi phụ nữ với chơi game không khác nhau lắm, cũng phân chia theo cấp độ, dễ, trung bình, khó và cấp địa ngục. Mà Ninh Tịch tuyệt đối là cấp địa ngục, là phụ nữ chắc chắn có nhược điểm, nhưng Ninh Tịch thì sao, dùng tiền. Từ lúc trưởng thành đến giờ cô ấy lăn lộn thảm đến vậy nhưng nhất định không chấp nhận bị người ta bao nuôi hay dùng quy tắc ngầm. Dùng tình cảm. Tự anh nhìn xem lúc Ninh Tịch ở nước ngoài đã đá biết bao nhiêu gã đàn ông, bạn trai cũ trải rộng khắp giới giải trí. Đã thế toàn là người có tiếng nữa, lúc nhìn cái danh sách kia em cũng phục sát CMN đất, xưa nay em chưa từng phục ai như thế đâu. Dùng con cái, sinh con lập gia đình thì anh nghĩ cũng đừng có nghĩ, cô ấy một lòng muốn gây dựng sự nghiệp, căn bản là chưa có ý định sinh con. Coi như tiểu gia em đây đích thân ra tay thì 8 phần là game over, tay mơ như anh nhất định là loại từ vòng gửi xe. Lục Đình Kiêu lạnh lùng nhìn em trai, 10 phần. Lục Cảnh Lễ méo miệng một cái, được, 10 phần là game over, không cần nói mấy chuyện này ok. Tóm lại kết luận sau cùng của em là, em dám đánh cược Ninh Tịch cũng giống như em này, theo chủ nghĩa không lập gia đình không sinh con. Loại người như vậy đối với tình cảm chỉ như chơi đùa thôi, tự do mới là triết lý cuộc sống. Nếu anh muốn chơi một chút thì chả sao. Muốn kết hôn? Thôi đừng nghĩ nữa. Đó là bởi vì em chưa gặp được người khiến em muốn kết hôn, cùng nhau chung sống tạo ra những sinh mạng mới. Ánh trăng xuyên qua cửa sổ rơi vào trong phòng, khuôn mặt luôn lạnh lùng của Lục Đình Kiêu vào lúc này lại có chút dịu dàng. Lục Cảnh Lễ đứng một bên đếm xem câu vừa rồi anh trai nói có bao nhiêu chữ, một bên không tưởng tượng nổi nói, ôi. Quả nhiên người yêu vào thì sẽ khác, kiểu người dốt nát với chuyện tình cảm như anh mà cũng dạy bảo em cơ đấy. Bất quá anh nói cũng có lý, nhưng thế thì sao? Có cần em trai yêu dấu của anh giúp anh một tay không?
Lục Đình Kiêu trả lời 3 chữ, không cần. Lục Cảnh Lễ vội vàng, sao lại không cần? Tán gái với đàm phán hợp đồng làm ăn giống nhau chắc, anh nghĩ cho kỹ đi, thật sự không cần một người thông minh cơ trí lại là chuyên gia tán gái như em chỉ dạy sao? Lục Cảnh Lễ đang ra sức tâng bốc chính mình, cửa thư phòng đột nhiên bị người đẩy ra. Hai người đồng thời quay lại thấy Tiểu Bảo mặc quần áo ngủ đứng ở cửa. Trong mắt Lục Đình Kiêu thoáng hiện vẻ kinh ngạc. Ý, Tiểu Bảo. Lục Cảnh Lễ cũng kinh ngạc. Sao lúc này Tiểu Bảo không ở trong phòng ngủ mà lại xuất hiện ở đây? Mọi người có thể ủng hộ kênh bằng cách tham khảo các sản phẩm nhé.